the great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tình duyên diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh tư ly cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Suche Doye Ola Hodi San Yeo San Putosye. Namo Sananto Suche Doye Ola Hodi San Yeo San Putosye. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Araha De Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jian wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yuan jie ru lai zhen shi yi. For Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, all venerable bhikshunis, all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tuyên Hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức mô Phật. Chư Phật Bồ Tát, Lý Giang Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, let's see if this thing works. Did it change? Did the screen change now or not? Yeah. Okay, very good. We are on slide 747 of the Earth Store Sutra. Moreover, universally expensive. When dreaming or drowsy, living beings in the future may see ghosts, spirits, and other forms that are either sad, weeping, or worried, fearful, or terrified. These are all past fathers, mothers, sons, daughters, brothers, sisters, husbands, wives, and relatives from 1, 10, 100, or 1,000 lives who have not yet been able to leave the evil paths. They have no place from which to hope for the power of blessings to rescue them, and so they plead with the flesh and bone descendants to establish expedient devices for them so that they might leave the evil paths. Universally expensive, using your spiritual power, you should cause all these descendants to recite this sutra with sincerity before the images of Buddhas and Bodhisattvas, or to request others to recite it either 3 or 7 times. When the sutra has been sounded the proper number of times, relatives in the evil path will obtain liberation and never again be seen by those who dream or drowsy. Lại nữa phổ quán, chư chúng sanh đẳng trong thời vị lai hoặc chim bao hay ngủ say, thấy các quỷ thần với các hình dạng buồn có, khóc có, rầu có, than,
sợ than có, sợ có, hại có. Ấy toàn là cha mẹ con cái, anh chị em hay vợ chồng quyến thuộc trong quá khứ 1 đời, 10 đời, 200 đời, ngàn đời, hiện ở trong ác đạo mà chưa được xuất ly, không chỗ hy vọng tìm phước lực cứu vớt, nên báo kẻ xương thịt trong quá khứ, khiến lập phương tiện để giúp thoát ác đạo. Phổ quán, người hay dùng thần lực khiến quyến thuộc ấy biết trước tượng chư Phật Bồ Tát, chí tâm tự tụng kinh này hoặc thỉnh người khác tụng cho. Số lượng phải 3 biến hay 7 biến như vậy, nhưng quyến thuộc còn trong ác đạo, thể tiếng tụng kinh đủ biến chấm dứt thì được giải thoát, ngay đến mộng mị cũng không bao giờ còn thấy nữa. The Earth Store Sutra is a wonderful manual. Cái kinh Địa Tạng là một cái cẩm nang để cho mình thấy những cái cảnh giới mà mình thường xuyên trong ngày mình không có để ý tới. These document the different things that happen in our daily lives that you are not aware of their significance. The different kind of dreams mentioned in this sutra. Kinh có nói về cái chuyện mộng mị. Before we mention various dreams and it's from your own karma. Nhiều khi những cái nghiệp mình tạo ra một ngày trong quá khứ nó tạo ra những cái giấc mơ đó. Now this particular section here is about the relatives yin beings coming to ask for help. Thì cái chỗ này, cái phần này của kinh nó nói về những cái họ hàng của mình đời trước mà hoặc đời này đã vào âm giới bị đọa, thành ra tới và báo mộng cho mình biết để cầu cứu. Slide 751. Okay. From an Eastern medicine perspective, về cái đông y, phương diện đông y, when the yin chi rise, when khi mà âm khí nó nhiều quá, then you will see ghosts and spirits. Mình sẽ mơ thấy quỷ với thần. When the lung chis are in excess, khi mà phổi khí mà nó nhiều quá, then you dream about crying and screaming and flying and soaring and floating. Thì sẽ mơ thấy những cái giấc mơ mà khóc, gào khóc, khóc lóc, bay hoặc là nổi lên. When the mind cheese is excessive, khi mà khí tâm khí mà nó nhiều quá, then you dream about happiness, about smiling, about fear. Thì mơ mộng về cái vui buồn, khủng bố, sợ sệt. Here we dream about our own relatives. Đây thì cái phần này kinh nói về mình mơ thấy cái thân nhân mình đang khóc lóc và đang lo âu, đang ưu tư và đang than vãn. They are sad, they cry, they in deep worries, and they are lamenting. Okay. When the text mentioned the drowsy versus dream, khi mình bị với mộng nó khác nhau. Drowsy meaning you're between the ordinary wakefulness and sleep, on the edge of sleep. Cái mì là giữa lúc mà còn tỉnh với lúc mà đang ngủ, ở dưới chân ấy. Basically, when you typically this kind of drowsiness is fairly common in the morning, around before you are about to wake up, around 5 in the morning, 4, 5, 6 in the morning. That's when this drowsiness state occurs, and that's when the yin world has a chance to connect with you. Okay. Thì thường cái mì này là nó xảy ra
là lúc mình ngủ đó, buổi sáng lúc trước khi mình dậy á, thì khoảng chừng 4 giờ sáng tới 6 giờ sáng, cái giấc mà cái rất thuận tiện cho bên quải âm á, ta liên lạc với quải dương của mình. Okay. Thì lúc mình thấy những cái giấc mơ như vậy đó. Okay. Whereas when you dream, còn giấc mộng á, there's four classes of dreams, có 4 cái loại giấc mộng khác nhau. The kind of dream is from your habits of ignorance. Có những cái tạp khí vô minh của mình tạo những cái giấc mộng đó. Hoặc là thứ nhì, or number 2, it contains prognostications of good or evil. Okay. Hoặc là nó tiên báo cho biết là cái chuyện tốt hoặc là xấu nó sẽ xảy ra. Or number 3, the caused by imbalance of 4 elements. Hoặc là vì 4 cái tứ đại mình nó bị mất thăng bằng, thành mình bị mộng mị này. Number 3 is, for example, when you're sick. You dream of, I don't know about you, but when I was sick, when I was a teenager and I had the fever, I usually dreamt of a huge syringe. And it stick into me and hang over my head, and I tried to run away from that syringe, but I could not. It's so big. Wherever I look, there's a syringe facing me. Tôi còn trẻ, lúc mà còn 10 mấy tuổi ở Việt Nam, bị bệnh mỗi lần mà bị sốt, năm bị sốt một lần. Every year I would have a fever like that. Mỗi năm bị sốt một lần, thì mỗi lần sốt như vậy thì mơ thấy cái loại mơ thứ ba này, cái loại mơ mà thấy cái kim, cái ống saran đó, nó to thì nó to, xong nó bị nó đè, nó bị nó dí, xong nó chích, sợ không thể tưởng được, không làm gì được hết, kêu cũng được, la cũng được, khóc cũng được, and it's, for some reason, every single time I had a fever, that's what I dreamt of, a huge syringe. Mỗi lần mà bị sốt là cứ mơ thấy cái ống saran đó, cái gì dễ sợ luôn. And when I grew up, that's when those things disappeared. Lúc sau mà lớn rồi, sau khi mà lớn tuổi thì bỗng nhiên hết bị cái loại đó. It's only for when I was a teenager. Anyone has that kind of experience? Có ai mơ bị bụng bị như vậy? Bình Hoàng có bị lòng mơ mà nó tới nó hành mình như vậy không? So that's an example of the imbalance of 4 elements. Cái tứ đại nó mất thăng bằng, mình mơ như vậy đó. Number 4, remembrance of past things, là cái thứ tư, loại mộng thứ tư là mình thấy những cái hoàn cảnh cũ, mình nhớ là hoàn cảnh cũ. Okay. Nói cách khác là cái loại thứ tư này là nó từ ai là giải thích nó kéo ra. Basically, number 4, the fourth kind of dream is basically a retrieval from your 8th consciousness. Whatever is stored in your 8th consciousness, it retrieves it. So it's retrieval from the hard drive. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. The question about the recitation. Yes. So is that only for the benefit of the relatives who are bothering you? Bothering us? Have a heart text come out. The ones that are asking for help are for all of you. Yeah. All the way back there. Yeah, so what is the question? When you're doing the recitation, is it just for the ones that are talking to you, that are trying to contact you, or is it for any and all of them that might be back there somewhere? It has a direct effect on those who come and ask for help. And not any others. Okay. The others, you can also help as well. But it's not as direct, because when they come and appear in your dreams to ask for help, and you decide to help, you have a there's a direct causal relationship with the consequences, with the effects of your reciting the sutra. Whereas if you simply recite the sutra,
cannot specifically apply those merit and virtues to specific ghosts and spirits. Does it make sense? It doesn't make sense, but I ask because I've never had the experience of a dead relative coming to me, but I know there's a lot of them. Well, it's more common than you think. For example, the text here says that some of them are flaming green face. Cái chuyện mà mơ thấy quỷ mặt xanh này, or red hair, tóc đỏ này, huge mouth, miệng to thiệt to này, hoặc là răng hô này, or protruding teeth, some weeping, wailing, with runny eyes and dripping noses. Có quỷ thì khóc, gào thét, hoặc là nước mắt chảy, hoặc là nước mũi chảy. Some in forms of friends and relatives, okay? Có thể là giống như người họ hàng bà con là bạn bè mình đã gặp, okay? Some ghosts are the parents or relatives from past lives. On 754. Có bài một cái người mà hiện trong mộng đó là quỷ từ cha mẹ họ hàng trong quá khứ. And they have fallen into hard times and are in bad shape. Họ làm bậy, thành họ bị đọa, and they're suffering, and they come to you to ask for help. Họ đang khổ sở, dễ sợ, họ tới họ cầu cứu mình, xin mình giúp đỡ. That's why the Buddhists have the custom of reciting sutras to benefit to benefit them. Thành bên Phật giáo mình có cái phong tục là tụng cái loại kinh này để giúp đỡ cho họ. And when you recite the sutra here, they receive the merit, and this according to the way it described, and they receive merit and virtues, and they can obtain liberation. Hoàng cái pháp như theo cái kinh là mới diễn tả ra thì giúp đỡ được họ được giải thoát. Okay. Now I know that amongst you there are a few who have such dreams. Tôi biết là trong quý vị có một số người đã từng có mơ thấy họ hàng của mình. Some of you have dreamt of your past parents and ancestors and relatives, right? Okay. I will tell you one recent example. Ví dụ như có tôi có thể kể lại quý vị một cái câu chuyện, một cái ví dụ mới xảy ra gần đây. Recently, one of my disciples, có một cái đệ tử tôi tới nói rằng là mơ thấy ông thần đã qua đời hơn 10 năm rồi. Okay. She dreamt of her father who was deceased 10 years ago, and her father looked very unhappy. Thấy ông thần khổ sở lắm, nói gì vui vẻ lắm. So she got a rebirth plaque. Cái cổ mới thỉnh một cái bài vị vãng sanh. Okay. Remember, she often dreamt of him. Cô mơ thấy ổng đều. Xong mới thỉnh bài vị vãng sanh. She said within a week he stopped appearing in her dreams. Nội trong một tuần ông biến mất, ông không hiện trong mộng nữa. Okay. In other words, he fell into a lower realm, and with that dharma there, he received some help. He's no longer hungry. That's the first kind of help that he received immediately. Thành ra nói cách khác là cái pháp vãng sanh mà bên Phật giáo mình có đó, cái bài vị vãng sanh đó là cái việc đầu tiên họ được á, và cái ông đó ông đọa vào cái cõi âm này. Thành ra ông đói khổ dễ sợ. Cái bài vị vãng sanh mà cái vị thấy đó là cái nó cho họ được ăn uống, họ không có đói nữa. Quý vị không biết đói khổ dễ sợ, họ đói
họ tới cầu cứu. So it's a prime example of these past parents and relatives coming and asking for help. Again, and then she said, the funny thing happened, and then a week later, xong tuần sau nữa, cái cô mới kể lại, tuần sau nữa có một cái nhóm người, một đống người mặt lạ hoắc tới cầu cứu. So a week later, a group, a great number, a lot of people appear in her dreams and ask for help, and she could not recognize any of them, mà không nhận ra được ai hết đó. Okay, so basically, according to this sutra here, I don't know what those are, but according to this sutra, it would appear that those are the relatives from past lives. Okay, thì như kinh mới nói nó là những cái người đó, theo tôi nghĩ là những họ là họ hàng từ những đời trước đó. Họ biết tới cầu cứu nha. So they know and they came and asked for help. Okay? Questions, comments? Yes. In dreams, I mostly am a persona myself, and we're talking about seeing beings coming, approaching. Yeah. But mostly in dreams, I'm dealing with some sorts of inner myself. What kind of? I mean, I don't see people so much as different modes of the consciousness in the dream. Right. So I've never seen such a relative come to me. Maybe because they thought you have no compassion. You're not willing to help. From you, I'll take it. Yeah. I'm serious about it. I'm serious about it because you see, they only come to ask for help because they think they have a chance to obtain help from you. Okay? For example, the particular disciple of mine, I happen to mention that your past parents or relatives may appear in the dreams, in a sad state and asking for help. And she immediately, after the lecture that very day, she came up to me and said, "What can I do for them?" Okay, so that's her immediate reaction. Okay, so somehow they know whom they could come and ask for help. But for the most of us who dream for a lot of us, these dreams are more common than you think. And for most of us, until you explain that there is a connection there, that you could try to do something to help them out, we probably don't know how to deal with it. Okay? On the other hand, maybe all your relatives have not fallen. They're all up there in the heavens and having a good time. They don't need your help. Okay? You never know. It depends. Well, if one of them came to me, I know one of them, I would not want to help him. I'd have to practice compassion artificially because... There you go. Yeah, I mean, some of them don't deserve any help. I agree. No, let me put it this way. This particular lady here, she's very, very attached to her family. And that's the handle. So they knew about that, this prior connection here, and they came and asked for her for help. And until she heard about the fact that they may have fallen into woeful states, and they asking for help, she didn't know what it meant. Okay. Thằng ấy, ông này ông kể, ông bây giờ ông mơ cái chuyện đó, tôi mới đùa ông đó là chắc là tại vì ông họ hàng ông nghĩ ông là không có lòng từ bi gì hết đó, thành ra không thèm tới hỏi, chứ hoặc có thể là họ hàng ông nó toàn là thăng tiên rồi, thành ra không có ai cần ông giúp đỡ. Thì thiệt sự là cái người đệ tử của tôi nó rất đặc biệt là tại vì cái cô này cô rất là gần, rất thương ông cha mà qua đời lâu rồi đó. Thành ra khi mà nghe nói chuyện là có thể cần cầu cứu đó thì lật đật lên hỏi tôi ngay lập tức, hỏi là có thể làm gì được.
tôi mới chỉ cách làm. Thì tôi cười là cái người này rất là quyến luyến với người họ hàng, thành những mấy họ hàng đời trước nó biết tới tới mà mặt lạ hoắc, không nhận ra được ai hết mà nó đông thế giới nó vui vậy đó, nó có nhiều cái chuyện như vậy. Cô đâu có biết đâu, cái việc đó có ai biết đâu về kinh điển, mấy kinh địa tạng đặc biệt cái đó, có kinh này mới nói như vậy thôi, cho mình biết là nhiều khi có cái duyên để người ta có cái duyên người ta tới ta cầu cứu mình. Okay. Questions, comments? Ai thắc mắc gì nữa không? 755. You can, one way the sutra describes here, you can recite the sutra, okay? And if you can't, you can get someone else to do it for you. Thì như trong kinh này nói, mình có thể đọc cái kinh này 3 lần hoặc 7 lần. Nếu đọc không được thì nhờ người khác đọc cũng được. It turns out that a lot of people, a lot of Chinese people I know recite this sutra every day. Có nhiều người tôi quen á, như người Tàu, người Trung Hoa tôi quen á, người ta tụng cái kinh này mỗi ngày. They don't meditate. They don't recite the Buddha's name. They only recite this Earth Store Sutra. Có người ta không có thiền, người ta không có tụng, không có niệm Phật, mà ta chỉ mỗi ngày ta thích tụng cái kinh Địa Tạng thôi. Hả? Is it adequate to read the sutra, or do you have to memorize it? You don't need to memorize. You just read it. There's no need to memorize. Không cần thuộc lòng, chỉ đọc thôi. All you need to is to read it. You don't need to memorize it. And it turns out that she's been doing this. I know this person who's been reciting this sutra for years, for many years. Có một người tôi nghe kể chuyện một cái bà đó tụng cái kinh Địa Tạng này mỗi ngày, tụng ít nhất 3 biến, mà tụng lâu năm rồi, rất nhiều năm rồi. And apparently she has such a response from the sutra that every now and then she would dream of people asking her to recite the sutra to help them. Tại cái bà này bà có cái duyên với kinh Địa Tạng, tụng lâu rồi, tụng rất rất nhuần, thành ra lâu bà có mơ thấy người ta mà hiện ra trong mộng á, yêu cầu bà tụng kinh Địa Tạng để giúp họ. And then she would recite the sutra, rồi bà mới tụng kinh Địa Tạng. Okay, and then that being would then appear in the dream to thank her. Rồi xong bà tụng cái Địa Tạng xong, để cái họ hiện ra mộng nói cảm ơn. Dễ sợ. So it really works, folks. It really works. Okay. So odd numbers 3 and 7 is the yang number, symbolizing breaking up of karmic obstacles in the house. Cái số lẻ là 3, 7 này nọ là số dương, nó tượng trưng cho cái sự đập phá của những cái nghiệp chướng ở trong địa ngục để họ được giải thoát. Okay. 756. There's an explanation here about these odd numbers, đang giảng về cái số lẻ. It's probably more involved than I care to go into. Basically, keep in mind that when you recite this particular sutra here, recite it in 3 times or 7 times. 3 is a good number. Okay. Nó hơi rắc rối tí. Tôi giảng sơ cho quý vị, nhắc quý vị biết là mỗi lần tụng cái kinh này thì tụng số lẻ 1 lần, 3 lần, 7 lần. Tụng 3 lần là tốt nhất. I know of another example of a monk who used to be under Master Hsuan Hoa. Tôi quen một cái ông kia, cư sĩ kia lúc trước là tu sĩ, tu với ông Tuyên Hóa.
Okay. When I met him, I was a Shami. Hồi đó tôi là Sa Di thôi. Thì ông là cư sĩ, ông dạy trong cái trường trung học ở đằng Vạn Mật Thành á. He was a lay person teaching at the high school at the city of 10,000 Buddhas in Ukiah. Have you been there? Not yet. Yeah. And when I met him, he was in very bad shape. Hồi đó tôi gặp ông bị phiền não như sợ. He could not sleep. He could not eat. He was he was mentally tortured. Hồi đó ông khổ sở, ông tới ông khóc lóc, ông nói với tôi là ngủ không được, ăn không được, đau đớn, cái tâm thần, tinh thần nó bị dày vò. And it turns out he's been that way for a long, long time. Ông bị như vậy đã lâu rồi. Because when he was a monk, hồi đó mà ông làm tu sĩ với ông Tiên Hóa, với ngài Tiên Hóa, thì ông lười lắm. When he was a monk under Master Shen Hua, he took it easy. He was very lazy. You would find him basically putting up his feet on the table, and relaxing and enjoying his freedom and not having any responsibilities. Hồi đó tu với ngài Tiên Hóa thì ông lè phè lắm. Ông không tu gắt gao gì hết. Thành khi mà phước ông hết rồi một cái, ông phải hoàn tục. So his blessings ran out. He returned to lay life. And he stayed on at the city 10,000 Buddhas. Thì hồi đó ông hoàn tục, nhưng để ông nói tôi hoàn tục này để tôi hiểu là tôi hết phước rồi. Tôi ở lại cái Vạn Vật Thành để tôi làm việc, làm công quả. So he stayed on the city of 10,000 Buddhas to work and create merit and virtues, planning to become a monk again in the future, down the road. Ông lập công quả, làm công quả để ông dự tính là sẽ xuất gia lại. Okay, ông thích cái đời xuất gia, nhưng ông chịu không nổi. So apparently he was being tortured. Cái ông khổ sở như vậy là tại vì because Master Shen Hua explained to him, ngài Tiên Hóa mới nói cho ông biết là đời trước mà là lâu trước rồi, long time ago. He was a knight in Europe. Ông là người da trắng. Ngài Tiên Hóa mới nói cho ông biết hồi xưa ông là ở bên Âu Châu á. Ông là một người knight. What's knight, Kim? Từ xưa bên Âu Châu có dòng hoàng tộc đó. Hoàng tộc nó có những cái người kiếm sĩ, hoặc là họ đấu, họ đánh kiếm được, họ đánh giặc giỏi, thành được mấy vua phong tước, làm gọi là hầu, làm tước như vậy. Có từng cái lâu đài của họ riêng, họ sống riêng như vậy. Thì hồi xưa ông này là một trong những người chư hầu của nhà vua, mà ông hành hạ 5 người đàn bà. Ông đối đãi với 5 người bồ của ông, với vợ ông rất là tệ. Hồi xưa là đàn ông với đàn bà là sở vật của người đàn ông mà, thành ra ông khóa người đàn bà lại rồi hành hạ người ta. So back then he was a knight, and he mistreated 5 of his women, and very badly. And now those 5 women became ghosts, and they banded together to torment him. Thì ngài Tiên Hóa mới nói là bây giờ 5 cái bà đó bị đọa xuống, uất hận bị đọa xuống, vì 5 người đó làm quỷ, thành ra họ súng lại, họ hành hạ ông này. Okay? So far so good. See, what's your name? Douglas. You. I'm not sure you. It's a good timing about your timing here, because you step into ghosts and spirits kind of thing, thinking you're learning about Buddhism, that kind of thing. No. We just gossip here. Ông này ông tới tính học Phật pháp, té ngờ đâu bước vào giảng kinh tụng nói chuyện tâm phào không, nói chuyện quỷ của chư thần không. Anyway.
Okay, so these five ghosts and spirits have a lot of spiritual powers, and they're really tormenting him. So he can't take it. Cái ông này, cái nghiệp ông nó nặng như vậy đó. 5 cái con quỷ này, 5 con quỷ nó có thần thông, nó dễ sợ lắm. Thành thớ nó hành hạ ông ngày, hành hạ đêm. Okay, and you know he was in great pain constantly. Ông khi nào ông cũng khổ sở, ông đau đớn dễ sợ lắm. Cái tâm nó bứt rứt, nó chịu không nổi, ông điên luôn. He was going out of his mind. And he once came to my room up in Tathagata Monastery. Hồi đó tôi có sa di tôi ở trong in the second floor where the monks stay. Hồi đó tôi ở trên cái Như Lai Tự, thì trên cái lầu thứ hai tôi có một cái phòng nhỏ nhỏ đó. Thành buổi sáng á, ông này công phu sáng mà xuya xong một cái là ông tới phòng tôi. So one day he after the morning ceremony he went to my room and explained why he's complained to me. He said it hurts so much I cannot take it. I'm going crazy. Ông tới ông than phiền tôi, ông nói là nó hành hạ tôi quá, tôi khổ quá nên tôi chịu không nổi, tôi điên nữa, tôi đau đớn mà điên nữa. So we talked and then I said, have you tried this Dharma? Tôi mới thắc mắc, tôi nói hồi đó không biết gì hết đó, mà nghe người ta nói cũng chỉ và kia phương pháp để mà giúp người ta. Back then I knew nothing, and yet I dare explain it. I said, you know, there's a Dharma here, there's a mantra here, you should be reciting. Have you tried it? So I talked to him. I said, I don't know. I was so stupid because he's a disciple of Master Hsuan Hua. Okay, but I didn't know any better. Hồi đó dốt dễ sợ, mất cỡ dễ sợ. Đây là đệ tử ông Tiên Hóa, xuất gia Tiên Hóa, mình chỉ đường ông để ông đấu với mấy con quỷ đó. Phải mất cỡ dễ sợ, thầy dốt dễ sợ luôn á. And we talked and I said I had to go teach at the high school. So tôi nói chuyện tí xíu, xong rồi tôi nói tôi chỉ ông cái chú đó. Nói I told him about that mantra and I asked him to recite it and see what happens. And I said I had to go to the high school and to work. And so he stayed back in my room and dozed off. Thành tôi nói tôi phải đi làm việc vào trường trung học dạy học. Thành tôi bỏ ông trong phòng tôi. Ông ngồi đó, ông tìm chú, ông Tùng chú cho tôi coi. Ông Tùng có vài phút ông ngủ gật. Ông ngủ say chứ không ngủ cả buổi sáng luôn. So he dozed off and he slept the entire morning. That's what he later told me. Sau ông mới nói tôi biết là lần đầu tiên ông ngủ được một buổi mấy tiếng liên tiếp như vậy. He said it's the first time after a long time he could have such a good and peaceful sleep. Inside my room, trong phòng của tôi á. His room is underneath. His room is on the ground floor. Cái phòng ông á ở dưới lầu 1. Ông vào phòng ông thì ông ngủ không được. Ông về phòng chỗ nào? He has his monk friends. He came to the rooms and talked to them. Tới mấy phòng mấy thầy khác á vào cầu cứu á, thì không có gì hết. Mà tới phòng sa di á thì ngủ được. So my room is the only place where he would be able to sleep. So I suspect he would sneak back and sleep in my room when I wasn't there. Because he knew we both teach at the same high school. Hồi đó cùng dạy cùng một trường trung học mà Thành không biết cái giờ tôi nghi ông này mỗi lần mà ông biết tôi ở trường ông trốn vào phòng tôi để ông ngủ. What was the mantra you recommended him to recite? It's a Shranga mantra. Okay. Part of it. There's a part of a mantra where you can do that, but apparently he's recited that and didn't work either. tôi chỉ ông cái pháp mà thủ lăng nghiêm, cái phần pháp thủ lăng nghiêm để trị mấy cái này, mà ông Tùng nó cũng vậy thôi, không nhầm gì hết. So what happened? Cái việc gì xảy ra? What do you think? He was cured somehow. Was he cured? I don't know. No, he was never cured. I'll come to that. The cure later. But why do you think that all throughout the city of 10,000 Buddhas, the 1,000 acres right there, only one room he could come in and sleep. The other rooms he could not. Not Buddha hall, nowhere else. Tức cười lắm. Then your room was protecting him from these vengeful spirits. Was that the idea? Tức cười dễ sợ lắm. Cái Phạm Mật Thành á,
Đi đâu nó, ông bị quỷ hết đó. Mà chỉ một phòng tôi vào đó là ngủ được thôi, nhưng còn không có chỗ nào ông ngủ được hết đó. Okay. Yeah, either that or the ghost know me or something. hồi đó không biết mình quen là ông quỷ không à. Mấy quỷ cái nó tới nó phá ổng á, phòng nó tới ông phòng mình nó không tới phá, đứng ngoài thôi. Còn cái chỗ khác trong cái phần Mật Thành nó tới nó quỷ. So I must have some kind of connection with these 5 crazy women. I probably must have some kind of night in Europe as well. Tôi nghĩ đời xưa chắc tôi cũng là kiếm sĩ của thời bên Âu Châu đó. Tôi thích Âu Châu. Chắc là mấy bà quen tôi, bà không như vậy. Anyway, so I'm joking. Tôi đùa chơi. I didn't realize it. Back then, I didn't realize that there's some connection because you know there's I must have some kind of connection with them so that they would respect my boundaries in my room, so they would not bother him. Chắc là có cái duyên gì với tụi nó, thành nó cái phòng tôi nó nể thôi, chứ còn thì bởi vì khoe cũng không được, tại vì mất cỡ, làm quen mấy tụi quỷ làm cái gì, thành kể chuyện cho vui thôi, chứ còn không có gì mà khoe được hết á. Quỷ thôi, khoe làm gì. But anyway, it's funny. These things are real. You know, these beings. And then later on, after a while, he became normal. Sau một thời gian, ông bình thường lại. You know what happened? Would you like to know what he did to become normal again? Quý vị muốn nghe cái pháp mà làm cho ông bình thường lại được không? Muốn không? Yes. Muốn không? Anyone? Ai muốn không? That's right. 3 times. Ông tụng cái kinh này 3 lần. Mỗi ngày ông tụng 3 lần. Thiệt ra là ông Thiên Hóa ông chỉ rồi mà ông không chịu làm. Cái thần quỷ nó không chịu làm. Ông lười, không chịu làm. See, I think Master Shen Hoa told him already, but he wouldn't do it. He didn't take it seriously. And later on, he came to Long Beach Monastery. Sau đó ông được gửi tới Long Beach, chùa Long Beach. Thì ông bắt đầu không có chuyện làm mới nhớ lại, ông nói bắt đầu ông tụng kinh Địa Tạng ở chùa Long Beach 3 biến một ngày. Đó thầy Hằng Tường với mấy chú tiểu ở đó, ông tới đó ông giúp một thời gian. So he was there with them for a few months. And in Long Beach Monastery back then, we were cultivating. Hồi đó là chúng ta cái chùa đó, chùa luyện công. And the environment was proper for him. Approach was just right for him to cultivate. Hồi đó ở Vạn Phật thì ông lè phè, còn tới chùa Long Beach không có chuyện làm, phải tu thôi. Ông bắt chước theo từ tu. Thành ra ông mỗi ngày ông có chuyện làm, ông nhớ ông đọc cái kinh Địa Tạng 3 biến một ngày. So every day he would recite the Earth Store Sutra 3 times. Okay, and he became normal again. Mà bình thường lại. Dễ sợ không? Thủ lăng nghiêm thì không có hiệu quả. Remember, no effect with Shurangama mantra. But this sutra here works. Dễ sợ không? Chú lăng nghiêm á, không có hiệu quả. Mà kinh Địa Tạng có hiệu quả. Okay, so that's why we have 84,000 different Dharma doors. Bởi vì mình có 8 vạn 4.000 pháp môn khác nhau. His affinity is not with the mantra. Ông đó không đủ điều kiện để mà tu để luyện chú. Cái duyên ông là với cái kinh này. He has much greater affinity with this sutra here. So from then on, for months, he would recite this sutra 3 times a day, without fail. Từ đó, một thời gian sau đó, là ông mỗi ngày ông tụng 3 biến, cái kinh Địa Tạng 3 biến. Không ngày nào mà không tụng hết. Okay? Questions? That's this example to show you that really this sutra really works. Ví dụ cho quý vị thấy là cái pháp này nó thiệt sự nó có hiệu quả rồi, nhưng mà nói chuyện khơi đâu nha. Okay.
And then if you using this Earth Store Sutra Dharma here, you can obtain liberation, được giải thoát. Cái pháp Địa Tạng được giải thoát. Leave the evil path, born to human or God's realm. Thoát ly được cái ác đạo, sanh vào cõi người hoặc cõi trời. Draw near the three vehicles, sagely paths, thân cận được cái tam thừa. And they obtained liberation and no longer bother texting his dreams. Họ được giải thoát là không cũng làm phiền ông người Mỹ này trong cái giấc mộng này. Okay, questions? 758. Moreover, universally expansive in the future, lowly people, bondsmen, serving maids, and others who are not free may be aware of their past deeds and wish to repent of them and to reform. They should gaze at and worship Earth Store Bodhisattva's image with a sincere heart for 7 days and recite his name a full 10,000 times. When the current retribution ends, they will be born into wealth and honor. And throughout thousands of tens of thousands of lives, they will not pass through any of the sufferings of the three evil paths. Lại nữa phổ quán trong bì lai, trong những kẻ hạ tiện đẳng, hoặc tôi, hoặc tớ, cho đến những người không có tự chủ, giác thức nghiệp cũ mà muốn sám hối, thì hãy chí tâm chiêm bái hình tượng Địa Tạng Bồ Tát cho đến trong một tuần, niệm danh hiệu Bồ Tát cho được vạn biến, thì những người ấy hết quả báo này trong ngàn vạn đời sau từng sinh dòng tôn quý, không còn trải qua ba ác đạo khổ. Why are we born into lowly stations? Tại sao mình sanh vào những cái dòng hạ tiện? The five basic reasons for birth into poverty. Có 5 cái lý do căn bản mà mình sanh vào cái bị hạ tiện. Number one, arrogance. Thứ nhất là ngạo mạn. Không phải chỉ ngạo mạn không, mà ngạo mạn nhất là ngạo mạn đối với cha mẹ mình. In particular, towards our parents. Okay. Number two, thứ nhì, obstinacy, cương trường. You're not respectful towards teachers and elders, and refusing to listen to them. Không cung kính sư trưởng và không nghe lời họ. Okay, that to me seems to describe almost all of the kids I see now in high school. So, cái này hình như là phần lớn những cái người trẻ em trẻ tuổi bây giờ ở trong trung học là đều như vậy hết. Isn't that right? I would say that's true. They don't listen to teachers, they don't listen to elders. Không nghe lời sư, không nghe lời trưởng. Có vậy không? It's funny, in Asian culture, one of the first few lessons we teach our children, the young generation, is respectfulness towards the elders, okay, and the older people. Not the same kind of emphasis on the Western culture. Am I correct? Very much. I mean, in America, obviously, it's different than other Western countries. But in America, we're based on newness and reinvention, and that's there's a feeling that old people don't have it right, that some new doctrine should come out. Yeah, but your ancestors came from Europe, where isn't that the case in Europe, where they teach children to respect the elders, or not? More than here. Yes, more than here. More than here. This is not a traditional society here. Yeah, that's true. It's always creating itself anew. Cái bên xứ này nó khác với Việt Nam, thành cái bởi khổ lắm. Mấy cái gia đình Á Đông mà người ta có con cái còn trẻ tuổi ở đây, cái sự giáo dục nó phiền phức lắm. Họ thiếu cái sự kính trọng. Tôi thấy cái thiếu kính trọng đáng tiếc. To me, it's pitiful because
I see kids in colleges. That's when I first came to this country. I see more people in colleges and universities, and their attitude is just they're not respectful enough towards the teachers. Nhất là tôi vào đại học thấy mấy người trẻ vào quay đối với thầy á, không có được cái sự kính trọng, hoặc là lễ phép. You must remember that we were not respectful toward the King of England in this country. Yeah, I see. So can't blame it. Besides, they are not impressed by the teachers anyway. Thiệt ra họ nhìn mấy ông thầy họ cũng có gì mà ghê gớm đó, họ không có để. Number 3, lack of diligence. Okay, meaning you don't follow the rules. And in particular not honoring a triple jewel. Thứ ba, phóng túng. Mà không theo lề luật, nhất là không tôn trọng tam bảo. Number 4, thievery, ăn cắp. Okay, ăn cắp. Okay, which describes most of the business people. Am I touching any soft nerves here, Randy, being a businessman? No, yeah, we excel. MBAs, they excel at stealing. Yeah, Wall Street. I don't want to mention that WS thing there because I want to get in trouble. Yeah, it's amazing how they excel at ripping people off. And as long as they're not caught, then it's called success. Cái khổ là trong cái đồ ăn cắp này là trong cái xã hội này, trong xã hội bây giờ thời buổi này là mình có quyền bịp người ta, quyền gạt người ta, mà trừ phi mà mình bị bắt thôi á, bị bắt quả tang thôi á, mình gạt người ta được mà không bị bắt á, cái đó gọi là sự thành công, gọi là giàu sang, gọi là phú quý. So that's called success. That's called riches. That's called success story. Okay. This life, yeah, but for sure, in the future, the plan is seeds to be born into lowly stations. Đó là cái thành công mới tạm bợ thôi, chứ còn họ không biết rằng họ trồng cái nhân để trong tương lai để sinh vào cõi hạ tiện. Number 5, accumulation of unpaid debts. Thứ 5 là mượn tiền mà không có trả. Ok. Có ai như vậy không? Nhất là mấy người mà biết mấy thầy mấy cô có tiền đó, nhớ mượn. So in particular, in our temple we have a nun here. All you have to do is come to her and give her a sob story, and she probably can lend you some money. Có mấy người như vậy đó. Người tới ca bài con cá một cái là khóc lóc một cái là cho mượn tiền ngay lập tức. It turns out that I find this quite common between relatives. Right? You borrow from your relatives, and if you can't pay them back, tough luck. They're gonna what can they do? Take you to court? Thành bởi nhất là trong xứ này, trong cái thế giới này, cõi này, mình mượn tiền để họ hàng bà con đó, mà mình không đủ sức mà trả thì họ làm gì bây giờ? Họ kiện mình hả? Thành ra cái này là từ nợ họ hàng bà con mà không trả, là chuyện thông thường lắm. Any questions, comments? Có ý kiến gì không? No? Yes? Nhưng mà vì bà con họ hàng mình không trả được kia, mình biết đạo của mình hay không, bố thí thì đâu có nợ không. So she says, for example, our relatives borrow from us and they're not willing to pay us back.
since now we know that we know about this, can we simply forgive the debt? Được chứ, có quyền trừ. Nói là cái đại khái là khi mà mình hiểu như vậy, tại vì mấy người ta mượn tiền mà ta mượn tiền không trả lại, họ có cái tiếng rồi. Tại họ tới mượn mình mượn tiền mình biết là họ chắc họ không trả mình đâu. Lúc đó lúc mình đưa tiền nó kệ cho luôn, kệ qua cái trung tâm mình cho là kệ như xong rồi. Đâu sao đâu. So I said, typically you know because it's your relative, so you know their reputation. So so by the time they come to you probably know that chances are that you will not be repaid. If you have money that you don't use and you lend it to them, might as well give it to them. Okay, because if you give it to them, okay, it's whether you collect it or not, it's part of your blessings, and you create the kind of affinities in the future where they have to come back and somehow reciprocate. Okay, quý vị không biết là khi mình làm như vậy, mặc dù mang tiếng là mình tha thứ người ta, là mình cần đòi người ta, nhưng trong tương lai người ta tới kiếm mình ta trả mình lại. Thành mình cho như vậy là chuyện người ta nợ mình chứ không chạy đâu được hết đó. Yes. Bankruptcy considered accumulation of debt also? Yes. Bankruptcy is on a legal form. We still haven't repaid it yet. Như phá sản thì sao? Phá sản là về cái phương diện pháp lý thôi. Mình vẫn nợ người ta tiền như thường. Chính phủ cho phép mình trừ xóa nợ nhưng đều mình vẫn nợ người ta như thường. So legally, bankruptcy enables you, allows you to erase the debt on a legal level. But at the cause and effect level, you still owe that debt. It has to be repaid. It will accrue interest until it's repaid. Cái nợ đó mà không trả người ta đó, okay, là nó được tăng tiền lời đến khi mình trả thôi. Không chạy đâu được hết đó. Okay. Questions, comments? Yeah. Mình nợ chính phủ, nợ cái nước này chứ. Người cho ơn mình mà. So for example, she says the refugees, they come here, refugees come here and receive aid from the government. Is that a debt? What is that? Absolutely. You owe to the people of the country. You owe the country. What do you think? It's free? Tưởng miễn phí hả? Không có gì miễn phí hết. Mình lấy mình nợ người ta. Including for us leftfold people, you know, we take a grain of rice from you. We owe you. Ngay người xuất gia vậy, nhận một hạt gạo thôi là nợ một hạt gạo. Nó dễ sợ lắm. I can understand the intention with the unpaid debt that's kind of halfway to thievery because there was a promise to pay and the person doesn't pay. Right. If one receives aid, it would seem they can't pay it back. I mean, they get the aid, you know, and they get the help, but how can they pay it back? Maybe they can't have a job and pay it back. You know, I mean, why should they be karmically damaged? Okay, good question. Ông hỏi là ví dụ mình mượn tiền người ta mình trả lại nó rõ ràng lắm. Còn chẳng hạn như mình được trợ cấp chính phủ, làm sao mình trả lại cái đó bây giờ? What do you think? How do you repay it back? Trả lại cái gì bây giờ? You have to pay it back. How? Well, not how. I think he's referring to is, you know, you're looking at just this one life. Because the future is going to come too. No. You don't want to wait future, Randy. If I were you, I see something, I try to square it out as quickly as possible. You don't want to drag it out. Okay? That's what I recommend. Okay. That's my attitude. Ông nói là ông Randy ông nói là mình có thể nói là mình được trợ cấp là mình nợ chính phủ thì mình phải nghĩ là gì khi kiếp sau mình trả là được. Tôi nói không được. Mình biết đạo, mình nợ ta cái gì mình cố gắng hết sức mình trả càng sớm càng tốt, kiếp này càng tốt. Yes, question. Yes. Yes.
Very good. Okay, I get to that. Okay, yes. Is it kind of your blessing to be able to receive it too? Yes. Absolutely. It's your blessing. Cái đó cái phước của mình mới được nhận được trợ cấp chứ. It's your blessing to be able to come here in this country. You know how tough it is? Have you been to the immigration office, Amy? They treat you like dirt. All the U.S. immigration offices, everywhere I went, Vietnam, Taiwan, you name it. You walk in there, apply for a visa, some kind of paperwork, they treat you like dirt. Okay? So it's very difficult to get here to this country. So it's part of our blessings to be able to come here, immigrate here, and live in this country where we have many blessings. So yes, it's your blessings. What else? Giống như mấy người già, chính phủ nó trợ cấp mấy người già, cả tiền già. Vậy đó, cho nó mỗi tháng là ăn hết mỗi tháng. Làm sao kiếp này sẽ có tiền trả lại thầy? Cái đó phải để mà kiếp sau có tiền trả. Okay, now so this point is close to home. She says, what about the older people who receive Social Security? They can't work anymore. How are they going to repay it back? Mình quỵt. Mình vãng sanh cực độ, cái Tây phương cực lạc xong mình quỵt. For those people who receive welfare, Social Security and are older, I recommend they get reborn to the Western Bliss Pure Land. Are you saying that how people are going to pay back in this very life? Yes, that's what I meant. The only way you can do it if you have enough time is to create merit, virtue, and dedicate it. That's the only way. There's no more way. There are many ways. There's many ways. Có nhiều phương pháp. Từ từ tôi nói cho nghe. Tôi nói xong. Điều mình pháp tốt nhất đối với tôi là quỵt cái đã. But my favorite is to run away to Western Bliss Pure Land. Okay? Yeah, but also by having that thought in our mind, the intention is to escape our destiny in Western Pure Land, they'll probably prevent us from getting in. Well. Like obstruction. Well. But you have that devious mind. It seems like you've thought about this for some time now. Okay, how do I help you get to the Western Land? Because I'm trying to escape all my creditors. He's going to say, go back. I'm saying that you don't have to be, that doesn't have to be the primary motives. Does not have to be the primary reason for you to wish for rebirth. But I'm saying rebirth will take care of this problem. Okay? Yeah. Because the nice thing about rebirth to the Pure Land is that by the time you come back here, then you're able to repay without any problems. Okay. Cái mà ông nói, ông này ông suy nghĩ về chuyện đó, tại tôi có chủ trương về cái quỵt hoài, ông này cũng khó chịu. Nó trời sao mà tu tịnh độ cứ lo quỵt người ta không à, phiền cái sợ. I can see your aversion to declare bankruptcy and running away from these obligations, financial obligations. But that's only in the sense of expediency. Điều tôi nói cái đó là tại vì tôi chủ trương là đi vãng sanh cực lạc á, Tây phương cực lạc á, thứ nhất á, là mình không cần phải trả lại cái kiếp này. Khi kiếp sau, khi mình tu bên kia mà xong rồi, mình trở về mình trả một cách dễ dàng. Phải không? So that's the exception. You can pay it down the road, pay it back down the road because you want to pay it back. Tại trong tương lai khi mình có sức rồi á, mình muốn trả lại người ta, muốn đu quỵt người ta đâu. Cái tạm thời mình quỵt tạm thời thôi. So it's only we temporarily suspend the debt for a while. That's all. Okay. Any other comments? Có ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Now let me put it this way, folks. The welfare or the government support you receive from the country, cái mà được trợ cấp chính phủ đó, okay? I look at it as two components. Tôi thấy đó là hai phần. Okay? One is monetary, one is kindness. Okay? Hai phần của cái sự trong cái sự trợ cấp đó. Thứ nhất là tiền bạc, có cái số tiền đưa tới mình. Thứ nhì có cái sự từ tâm ở trong á.
cái lòng tốt ở trong đó. Mình phải trả hai cái đó. When you pay them back, you have to pay both sides, both aspects. All right? That is the proper way to repay it. Vậy mới trả được. Because if you only think about making money and paying back, in terms of making, let's say you pass away and you leave your inheritance, leave a lump sum money to the IRS or the government, that's not enough. Và nếu cái vị mà qua đời mà nó bây giờ tôi qua đời tôi nhớ ơn, tôi trả ơn lại chính phủ bằng cách là tôi để gia tài, một số tiền trong gia tài tôi trả lại cho chính phủ đó, chưa đủ. You still have to repay the kindness, otherwise you still owe them. Không trả cái lòng tốt đó, mình vẫn nợ người ta như thường, chạy không được. So you owe the kindness to the countries. Mình nợ cái lòng tốt của cái nước này, mình phải trả cái đó. Đồng ý không? You agree with or not? Okay. It is the kindness of the people of the country where the founders created a system and they evolved over time that would take care of the weak and help them until they can take care of themselves. That kindness that we need to repay it. No two ways about it. Cái hệ thống của nước này ở cái chỗ nào đó mà cho mình cái phương tiện để giúp đỡ những người ta khó khăn đó, để đến lúc người ta đủ sức tự lực đó, thì cái đó, cái lòng tốt đó là cái mình phải trả lại. Mình không nên chạy cái đó. Okay? That is the basis of humanity. Cái đó là cái căn bản của con người. Người ta tốt với mình phải trả lại người ta cái lòng tốt đó. The basis humanity, folks, is that when people are kind to you, you have to repay it back in kindness as well. Cái căn bản của con người khi người ta tử tế với mình phải trả lại cái lòng tốt đó. Nếu không trả lại, mình không xứng đáng là con người. Okay? This to me is what is lacking in the education system here in this country. Bởi cái chỗ này, cái giáo dục của cái xứ này nó khuyết điểm ở chỗ đó. Không hiểu được là cái sự biết ơn cái lòng tốt của người khác. They do not teach, they do not emphasize the importance of gratitude. If you don't know gratitude, you cannot be happy. Không biết ơn thì không biết hạnh phúc được hết. Having gone through the educational system, gratitude, I would think, is a spiritual fact, a quality, and the schools would not even want to deal with it. But it should be in the way that the teachers behave themselves. It does not need to be verbally taught. Okay? It should be in a way in our own behavior, our own comportment. Okay? It's in your daily interactions, in your interpersonal relationships. Okay? That's not being taught. We only emphasize the concrete measurable things. We put too much emphasis on that. We don't put enough emphasis on the intangibles. Okay? And we're finding out as a society the excessive emphasis on the tangibles make us very unhappy, make us very, very sick, ultimately. Physically, not well. Yeah. Mentally, very poor. The excessive emphasis on tangibles. Yes. Not intangibles. All right. Well, there's one other thing, is that things are at such a point in America now, but I actually think gratitude has to be taught. You actually have to say, learn to be grateful. No, you don't. Gratitude, cannot be taught. Gratitude has to be lived. Yeah, but people don't even have the idea. No. Text. If you try to teach gratitude, you will not believe it.
They have to see it. Then it's real. Then they can do it. Then they will imitate it. You cannot talk about it. Huh? It's against the law to teach a moral path in the classroom. Yeah. You don't want to get rid of religion. Right. You don't teach these things. It's not about religion. We're talking about the basic comportment of a human being. You're talking about basic humaneness. Yes. It's not religion. It's not. It has. Basically being a person. Yeah, it's beyond religion. Their parents aren't teaching it. That's where it isn't there. I mean, that's where it lacks. When people go to school, they're already formed. As we read, most of the classrooms are very disorganized with no respect for the teachers. Right. Ordinary schools. Right. And students are not really being educated. And it's not the fault of the teacher, but the society, the parents. Yeah. And there's no religious institutions do not run anything anymore. Yeah. It's that's why people are so unhappy. They're so unhappy. Because if you don't repay the gratitude, repay the kindness, you never know peace of mind. You never know happiness. That's my claim. And again, gratitude cannot be explained, cannot be taught, should not be taught, should not be explained. It should be demonstrated by your own behavior. You say, for example, you do something, you say, oh, I'm doing it because I'm grateful for that person to help me out. That's how they learn. You cannot say, you ought to be grateful. Who are you to tell them to be grateful? You can't. You lack moral authority. Thành tôi nói, cái chuyện cái xã hội này, cái xã hội thời đại này, đáng tiếc xã hội thời đại này họ thiếu cái sự biết ơn. Và nếu mà quý vị mà không biết ơn thì quý vị cuộc sống quý vị rất là nghèo nàn và quý vị sẽ không bao giờ biết hạnh phúc là cái gì hết. Tại vì cái biết ơn là cái căn bản của loài người, của làm con người. Cái này không phải là có tôn giáo, cái này chỉ là căn bản con người thôi. Con người là phải biết ơn. Yeah. Biết ơn là mình nói cái nghĩa biết ơn mà cái mình hành động mình làm. Biết ơn mình nên nói nhiều hơn mình làm. Làm mệt lắm. Làm phiền phức lắm. Tại cái lúc mình làm biết ơn á, mình tỏ biết ơn á, mình làm biết ơn không ai biết mình biết ơn hết á. Mình nói nó dễ hơn. Mày đồng ý không? So she says there's a difference between doing expressing gratitude versus being grateful. Okay, in action. I said that's why it's much easier to talk about gratitude and to express gratitude instead of acting in gratitude. Okay, because when you act in gratitude, no one knows. Khi mình hành động vì hành động để mà trả ơn người ta không ai biết hết á, khổ lắm. Thành mình nên nói tôi làm này để tôi trả ơn người ta, mình kể công thì càng ngày mình càng ít cần làm hơn. Thì con đồng ý không? Đúng đó. Tôi đùa mà chơi đó. Cái biết ơn là khổ lắm. Bởi cái ông này ông nói tại sao tôi dạy là biết ơn được. Tôi nói biết ơn là không có dạy được. Biết ơn mình làm chứ không phải mình dạy. Tại mình dạy mình chỉ nói thôi. Mình nói là mình không đủ cái đạo đức để mà nói cái lời đó nó xứng đáng để người ta tin mình được. Mình phải làm người ta thấy á, mới có giá trị. Thành cái dạy người ta biết ơn là bằng cách dạy bằng hành động và dạy bằng lời nói. Mình chỉ làm thôi, mình trả ơn người ta thôi. Chẳng như quý vị nghĩ cho coi, cái xứ này người ta mình dân tị nạn vào đây một cái, người ta cho mình tiền tị nạn, ta trả tiền mình đi học tiếng Anh, ta trả tiền giúp cho mình học cái nghề, ok?
trả tiền giúp mình trả một số tiền giúp mình ở mua thuê nhà, tiền thuê nhà, tiền mướn nhà. Cái ơn người ta cho ta đâu có thèm kể mình đâu. Ta đâu có thèm nói là mình làm ơn cho mình đâu. Đằng này mình mới làm ơn tí mình bố ba mình kể người ta, ôi trời tôi là làm ơn với người này, tôi giúp người này, tôi trả tiền cho nó đi học đại học đó, tôi mua đồ ăn cho nó ăn đó, tôi mới cho nó tiền để nó tiền túi nó, mỗi tuần nó cho con tiền túi nó. Làm một tí xíu mà khoe tùm lum la hết. Đó đâu phải là làm ơn, đó là khoe khoang. Làm ơn thiệt sự không ai biết hết. Giống như trợ cấp người ta. Trả tiền cho mình sống rồi mới gọi là ơn nhé. So the gift of kindness is done without listing it out, without telling you that. It's just like when I explained to them, Vietnamese, when the immigrants who come to this country receive so much in terms of kindness, not only in terms of money, but in terms of training, in terms of ESL classes, in terms of subsidies for rent, in terms of food stamps, and so many things. And amazingly, as soon as they graduate from the system, they evade taxes. Một khi mà không cần những cái trợ cấp đó nữa, ta bắt đầu làm gì? Trốn thuế này. Xong rồi đi điệp quyền khác. So it's hardly an act of repaying the kindness that you receive from this country. Thành mình những hàng người đó người ta không biết cái ơn mà đã thọ nhận từ cái xứ nào rồi á, thì thấy nghèo nàn, cuộc sống nghèo nàn quá. I feel for them. I feel sorry for them. Okay. Yes. Isn't that what's called human nature? I mean, the people that are religiously aware are very few in any society, and everyone is usually wanting what they can get, and maybe they love me, but they want the money for something else. Isn't that the way it works? In most countries, they just steal, and everywhere. I mean, it's what people do. Yeah, what people do. People are not grateful on a big social level. Yeah, the thing is their right. I mean, their birthright. Yeah, or their immigration rights. No, they don't want to do it. I mean, they have other uses. So, but how people are, is what I'm saying. But you see, it's definitely when the system is created, it's not for the sake of telling you or teaching you about gratitude, right? It's about that's what we do as a country. Okay, whether you're grateful or not doesn't matter. We still do it anyway. Okay, that's the beauty of the system. Okay, and unless you appreciate it, you will not fully take advantage of the system. That's what I'm saying. So yes, definitely, the majority of us immigrants who receive help are ungrateful. Okay. And that's why we tend to have a rather poor mental state of mind. That's us. It's not your problem. It's our problem. But it doesn't matter. You help anyway, regardless, whether we deserve it or not, whether we're grateful or not. Yes? I don't think we should pin that just on the immigrants. I think that in America is kind of like that. We're going through a healthcare crisis. And most people see healthcare as entitlement. We're entitled to the best healthcare, whereas if we look at it more like we're responsible for our own care, then it turns the responsibility back on ourselves individually. It's sort of like the law of karma, the cause and effect. If we really take it to heart, can we watch what we say? Very good. Let me come to that. I have two things that I need to be resolved. Janice's comment, I need to take care of that, and then your comment. Okay, let me cue them up. Okay. Cái chuyện này á, là cái chuyện tôi nói là
cái xứ nó hay gì đó, ông này ông mới tới đó, ông nói đó là cái hệ thống nó như vậy, người ta tới ta xài xể cái hệ thống xong người ta phủ tay ta đi thôi, nó là chuyện thường. Con người nó như vậy. Tôi nói đương nhiên tôi đồng ý như vậy, bởi vì cái hệ thống nó hay gì đó, nó hay ở chỗ là nó sẵn sàng cho phép mình phủ tay đi, cho phép mình không cần biết ơn, nó vẫn giúp mình như thường. Bởi vì hệ thống mới hay. Còn hệ thống mà làm ơn mà phải kể ơn rồi xong phải đòi mình phải trả ơn lại, thì hệ thống nó quá tầm thường. Thành ra nếu con người mà không biết ơn á, thì tôi nói những cái người đó cuộc sống nó rất nghèo nàn. Bởi vậy phần lớn con người mà những người mà di dân ở đây mà họ không biết trả cái ơn đó, cuộc sống họ nghèo nàn dễ sợ. Ok? Yeah. Trước theo con nghĩ là những người già tuổi thì cải cách rất là hay, do những người trẻ đi làm đóng thuế, người già được hưởng. Như cái trường hợp con trước khi hưởng tiền già, con cũng có đi làm thời gian dài, năm, bây giờ con được hưởng tiền già như vậy. Cô làm ở đây hả? Dạ đây. Tức là cô SSI đâu phải SSA. SSI mà trước cái tập thầy lương nhỏ ít, không có nhiều, thành ra tiền đóng thuế theo số tiền lương, cái sách gì đó nữa. Ok, từ mình tới đó, từ đó nó có từ mình nói, mình có nhiều cách trả. Ok, thì mình sẽ tới đó hết. I'm going to address all your issues because this is personal to you. Ok, để ông này nói là cái chuyện hàng như bây giờ có cái chuyện mà bảo hiểm về sức khỏe đó đang bị khủng hoảng dễ sợ lắm, cái chuyện vấn đề rất lớn nào. Ok, để tôi nói từ một có 3 chuyện phải nói nha. Okay, so there are 3 things I'm going to address right now. Okay, first of all, the repaying of the kindness. Thứ nhất phải trả lại cái lòng tốt người ta, phải trả một cách nào. Okay, you repay kindness with kindness. Mình trả cái lòng tốt với lòng tốt, cách duy nhất thôi. You have to use the same currency. Okay? You can't repay kindness with evil. Mình không thể nào trả cái lòng tốt bằng cái lòng ác. Đồng ý không? Okay? So you kind. You return the kindness to the country. Mình phải trả lại cái lòng tốt với quốc gia này, với cái lòng tốt đối với quốc gia này, mình trả lại người ta. Agree? Okay, so how do you do that? Community service. Ví dụ làm việc thiện, ta trả lòng tốt, chỉ làm tốt thôi. Mình trả lại cái làm tốt cho cái cộng đồng mình sống, ta trả lại cái lòng tốt. So you do community service, that's using kindness to repay kindness. Okay? Agree? Đồng ý không? Or not? Yeah. I agree. What about dedicated merit? Yeah. Or you generate blessings and dedicate it to that's what we do. We do the transference of our merit and virtues to everyone. Đó. Và cách khác là mình tu như vậy, mình tạo công đức, mình hướng cho tất cả mọi người. That's another way to repay kindness. With kindness, we just give it away. We're not keeping it. We say, okay, we did something good here. It's worth a little bit. It generated a few blessings, so we give it out to everyone else, and no one knows about it, right? Thành khi mình tu có công đức như vậy, xong hồi hướng cho tất cả mọi người, không ai biết mình hồi hướng hết. Mình không cần biết, người ta biết không biết không quan trọng. Mình vẫn hồi hướng như thường, vẫn cho như thường. Đó, dùng cái lòng tốt mà trả lại lòng tốt, right? There's so many ways you can do. Okay? Thành ra nếu mình không có tôn giáo thì mình làm việc thiện và làm việc từ thiện. Or Haiti, our neighbors, they need help, send them help. $10 here and there or something, or I don't know. Okay? It's being kind. So in general, you repay kindness by being a kind person. Thì nói cách khác, mình trả lòng tốt một cách nào? Mình thành người tốt. How else are you going to repay a kindness? That you owe your wife, that you owe your neighbor, you owe your brother.
You owe your teacher. It's just too hard to say and say, oh, see, today I owe text for act of kindness, and then Douglas here who came and listened to us, and then Randy helped out and at the temple, that kind of thing. I don't have time for that, right? It's silly. So the best way to repay kindness is what? To being kind yourself. Thành ra ai mà có thì giờ ngồi mình tính toán đó, bữa này nợ bác thân hương tại bác đem đồ ăn tới, bữa thằng chùa phải nợ bác cái đồ ăn, xong cái người kia là trời mưa mà phải lò mò tới đây mà nghe giảng pháp, đó là nợ người ta. Mình có nhỏ nhen như vậy, mình trả cái nợ bằng cách nào? Mình trả nợ bằng cách mình thành cái người tốt, làm tốt lại tất cả mọi người. So you good towards everyone. That's the best way to pay the kindness. Cái đó là cái phương pháp mà tốt nhất để mà trả lại cái nợ, cái ân tình đó. Chỉ làm người tốt thôi. Become a good person. That's all you have to do. Be good, do good. Làm tốt, làm việc tốt. Người tốt, làm việc tốt, chừng đó thôi. That is Mahayana. Đó là đại thừa đó quý vị. Không phải giác ngộ chứ cô ơi, giác ngộ còn lâu lắm em ơi. Còn lâu dễ sợ lắm. Giờ phải làm tốt trước cái đó. So this morning we talked about what is the way, and the Venerable Bhikshuni here said the way is a path of practice, a way of life, a path of practice that brings me liberation from birth and death. I said that's very, very far. Okay, you start with being kind, being good. Okay. Yeah. Giống như nó giúp cho mấy người già cũng tốt hơn con cái này. Tốt hơn con cái nữa. Con cái nó còn so đo tính toán. Đỡ giờ ngân hàng cho mình. Mình không có trằn tiếng nào hết chứ. Con cái mình nuôi đến nó lớn, nó đi làm ăn, nó thành tài đi nữa. Một tháng chị đòi 500 rồi nó không chịu đâu. Có đúng ngày. Tôi biết. Đúng rồi. Tôi nghĩ là trong tôi đồng ý với bác. Tôi nghĩ là trong tương lai tôi sẽ hỏi đệ tử tôi một đứa, tôi xin một người đệ tử tôi một đứa 500 mỗi tháng thôi, tôi sẽ phải. Bởi vậy nó cái bà này phải đi từ chùa này đến chùa khác. Tốt vậy. Thấy tốt dễ sợ, mình phải biết ơn nhé, người hệ thống nó hay dễ sợ lắm. She says this country here is very generous, very generous. Okay, it turns out that the support, monetary support she gets from the government much better than her own children. And they never ask for anything. It's a beautiful system. Okay. Now, enjoy it while it lasts. Well, enjoy it while it lasts. Yeah, it's not going to last much longer. Nó sắp hết tiền rồi. Mình cứ lấy tiền bao nhiêu cứ lấy đi. Won't be much longer. But what about healthcare? Okay, bây giờ chuyện về cái vấn đề còn lại phải nói nữa, vấn đề chẳng hạn như là cái bảo hiểm về sức khỏe. Okay, Medicare. Okay. It's on an unsustainable path. Bây giờ không cách nào mà đủ tiền mà trả cái đó hết á. Làm sao bây giờ? What to do? Làm sao bây giờ? You know you owe. You know, bây giờ mình biết mình lớn tuổi, mình già cả đó. Mình cần cái tiền đó để mình chữa bệnh, để mình lo cái thân thể mình mà họ đòi cắt. Mà sao mình sống được? So now you owe, you need the money, you plan on using the money to take care of yourself. Now they're talking about reducing it. You know, it's what to do? Làm sao bây giờ? Okay. Hang on. So I have a new person here who wants to jump in. Bác làm sao bây giờ? Thầy, cái thứ nhất là mình nên làm bằng cách, ví dụ mình thực sự ốm đau lên đi xem bác sĩ. Có nhiều người thì chính ra cũng tâm sự thì con không được biết, giống như là nghĩ là thường kỳ bác sĩ rất là thích mình đi xem bác sĩ có tiền, cho nên
cả tháng, mỗi tháng một lần để lấy thuốc, lấy men, lấy thuốc về không dùng, đó là cái lãng phí, mà đó là một cái tạo tội chứ không phải là có phước. Cho nên là bây giờ tốt nhất là những cái hoàn cảnh này con có một bạn có giảng cho con những điều này, hay là thực sự ốm mới về xem bác sĩ thì mình dùng cái tiền này mình phải thực sự thấy rằng cái gì mình nên thì mình hãy làm, cái gì mình không nên thì mình sẽ cố gắng. Thì giống như là con vay tiền của một cái chỗ đó thì mình vay càng ít thì cái lợi của mình càng tốt. Còn bây giờ mình cứ nghe bác sĩ tháng nào phải về, cố gắng về, bác sĩ thì được lấy tiền, trong đó mình mua thuốc về mình lại không dùng, như vậy là mình nặng cái gì mà đó là mình giải tội, không phải là giải phước. Thì nghĩ bà bạn con thì bà cũng dạy cho con là nếu như là có gì tuổi khác ông bà nói trên bài đó, như em thì em ăn tiền exercise nên em chỉ dùng như thế này, em mỗi một tháng em về ăn còn là bao nhiêu, nhưng em mỗi trước khi buổi sáng em phải cảm ơn trời Phật đã cho mình cái phước này. Cái thứ hai nữa, nếu em dùng thừa cái tiền này thì em chỉ đi làm phước mà không lên cho con cảm. Đó là cái lời mà bà bạn khuyên con, nên con thấy những cái điều này rất là đúng. Có nhiều người bạn thì đi lấy thuốc bừa bãi lấy để cả đống thuốc để cũng không uống, tháng nào cũng chỉ có đi xem bác sĩ. Cho nên mình đúng. Những cái việc làm này ấy, mình thấy rằng chính công, nếu là kể cả tiền giả, kể cả tiền exercise, không lên nghe bác sĩ là tháng nào cũng phải về thăm bác sĩ để bác sĩ lấy cái tiền đó là cái tội của mình, chứ không phải là bác sĩ lấy tiền có phước. She says you shouldn't abuse the system. Some of them simply go and collect the medicine and every month, whether they need it or not, or go visit a doctor office, go to the doctor's office every month, whether they really need it or not. So it's an abuse of the system. They should stop these abuses, of course, as a common sense. Cái đó là đúng. Điều cái sự thật là cái trường hợp người ta đòi bớt cái tiền, giảm cái tiền, mình quý vị làm sao bây giờ? But the problem still remains. They're talking about needing to reduce the Medicare payments. That's the only way. It's bound to happen. Okay? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Họ đòi bớt cái tiền Medicare mình, quý vị sao bây giờ? Bệnh bây giờ làm sao mà đủ mà để mà tự chữa được? It's a serious problem. It has to be reduced. There's no money. We don't have the money for it. Okay. Well, the system itself, I mean, this is a political economic discussion, but the system itself is not economic. That is the system, and the hospital visits cost $20,000 a day. Sure. And that's because they sell a plastic bag that costs $500. There's the whole, everybody's like trying to work the system. See, what I'm getting at, cái mà tôi muốn nói tới, có thể, we're not going to go into the economics and socio-economic things. I'm more interested in you as a human being. Cái tôi muốn nói tính chuyện tiền bạc hay là tính lợi với hại trong đó. Tôi muốn nói chuyện về cái phương diện mình, cái cá nhân mình đó. Okay. If I were in a government official, I try to reduce Medicare. Nếu tôi mà trong chính phủ mà tôi muốn giảm bớt cái tiền Medicare, you know I would do? Yes. Yeah, I would tell you, you will last one term, that's it. So you won't even get into office. Yeah, well, no, you have to tell them that you're going to give them more, and then when you get in, you try to cut it, and that'll be last. Political suicide. Yeah. You know what? It may be suicide, but someone has to do it. That's part of the gift. Mặc dù ông nói là về phương diện mà chính trị, mình thể nói sự thật được, mình phải vào bịp người ta mà nói người ta là tôi sẽ tăng cái tiền đó, tôi không cắt đâu, xong mình vào xong mình kiến cấp mình cắt sau. Chứ còn nếu mình nói mình vào mình cắt á, không bao giờ mà ta bầu cử cho mình hết, không bao được ứng cử hết. Cái đó chuyện nó không quan trọng. Quan trọng là mình sẵn sàng mình chịu thua. Okay, you have to take a loss. You're asking people, Randy, to take a loss. When you are not, yourself are not willing to take a loss, it's not going to work.
And that's the problem with all the current politicians. They're not willing to take a loss when they're asking us to take a loss. Basically, they don't have any merit virtue. Yeah. That's the reason why they cannot make it happen. Yeah. Tại cái hệ thống này á, là mấy cái người làm chính trị đã không chịu thiệt thòi mà ta bắt mình thiệt thòi. Sao mình chịu thiệt thòi được? Họ không chịu thiệt thòi, họ bắt mình thiệt thòi. Sao mình tin họ được? They have to be virtuous themselves first and suffer huge losses and take many losses before they're credible enough. Then we believe it. That reminds me of a story. Back in 1991, Master Shinwa took about 30 of us lay people to Washington to President Bush's re-election campaign. He actually donated money, asked us to donate money. There was about 5,000 people in the Washington Convention Center in Washington, D.C. eating dinner. And all these people moving around him. And Master Shinwa was sitting in the middle of the auditorium, and people were moving everywhere. He said, out of the blue, he said, all these politicians here, and people giving money, we should need to change clothes. We should put on the suits and let them put on the monk's robes. At the convention, re-election? Right there in the middle of the fundraising convention. Each dinner that night was $2,500 a person. Mm-hmm. It was the worst vegetarian food I ever paid $2,500. But as they say, that's not the point. Why would he want to go and participate in such a fundraising thing? That's what baffles me. It was really funny back in 1991, 92. He said that, President Bush would be a good president for the country, and that President Clinton, that guy running, he's too wishy-washy. He stands for nothing. He said he didn't really like President Clinton when he was running. Well, Clinton is not thinking with his head, at least the right one. So he said President Bush was a good person. Yeah. He has the physiognomy of an emperor. Well, you know, funny thing though, Randy, look at it. You compare the two presidents. One is older than the other. One is much healthier than the others. You wonder why? Yeah. It shows because when your thinking is wrong, your physical health is not. I mean, it deteriorates along with it. There's a parallel between your moral integrity and your physical well-being. They don't realize it. Okay, there's no sense in us trying to sit here and worry about not having enough money, Medicare payment support for yourself. If you don't worry about it, you will not be sick. Worrying about that is not going to help. That's what the people fail to understand. But then it's too hard to explain. Just tell them to take a loss. Teach them to take a loss. Because you're giving back to the system. If you're not taking it away out of the system, okay, then you're helping your system. That's what the system is about. It's made up of people who are willing to give anonymously. So don't bitch about Medicare payment not enough and having cuts. Just give. That's what this country is about. Well, it's true here. I've traveled a lot, and you have than many other places, but it's really people look at Wall Street. They want more and more and more and more in their typical way. Yeah, but they do in every country. But they deserve what they get. Lots of money. Because they're smarter than we are. We're supposed to be good people. They're supposed to be smart people. It's different. Cho nên tôi nói là thay vì ngồi cái tâm mình bình hoàng quá thì cái cơ thể mình không có lành mạnh được. Thành ra mình chỉ cần thay vì mình ngồi đó mình cứ đắn đo nói là mình không đủ tiền để mà sống, không đủ tiền để mà trả cái Medicare, tiền Medicare bị bớt thì lo âu. Đừng có lo.
mình sẵn sàng cho nó cắt là cho nó cắt, mình không lo gì hết. Mình không lo, mình không có bệnh. Mình lo mình mới bệnh. Mới không hiểu cái đó. Tại vì cái đó là cách mình trả lại cái lòng tốt của cái xứ này đó. Cái hệ thống nó tốt, tại vì người ta sẵn sàng, người ta chịu lỗ lã, người ta chịu thiệt thòi mà ta không có than phiền, cho người khác hưởng, mới như vậy mới là tốt. Còn tốt mới có đòi tốt, mình có lời mình mới tốt thì đâu gọi là tốt. You have to be good, you have to do good without expecting anything back in return. That is true goodness. You can't say I'm doing good because I want you to know about it, because it's to my benefit to be good, to do good work. Then it's not true good. Yeah, it's not true good. It's pettiness as far as I'm concerned. Thành nếu mình làm tốt mà mình cứ muốn đắn đo, mình so đo, mình cứ tính toán hoài thì cái tốt đó là cái tốt bần tiện. Tôi không coi là cái tốt, cái đó tôi coi là cái bần tiện. Okay. Anything else? Ai có thắc mắc gì nữa không? I don't know how we got into it, but all your concerns and questions addressed. Tự nhiên mình lọt vào cái chỗ này. Mình nói đủ chưa? Còn có gì phải cần bàn nữa không? Okay. Let me tell you. Nói cho quý vị biết. Last week when I said when I talked about the attitude or level people at this temple, tuần trước mà tôi nói về những cái thái độ mình tới những người mà tới đây mà tu đó. Not only level lay people as well, that I'm hoping that we preserve a mindset of kindness towards everyone who comes here. Thì tôi muốn nói chú trọng là cái mình bỏ cái tâm tư đó, cái tâm tốt đó, đối với tất cả mọi người mà tới đây. And that's what I mean by that. Cái ý tôi nói là như vậy đó. Mình chỉ làm tốt thôi, mình không cần người ta biết. What I mean by that is we simply do good, be kind to everyone, and we don't need to talk about it. We don't need to brag about it or advertise it. Mình chỉ làm tốt thôi, mình không cần người ta biết. Đó mới gọi là tu. That is cultivation. Okay. It's the kind of feel like when you near people who are good. Cái có là một cái cảm tưởng mình thấy khi mình gặp những người tốt đó. When you near someone who's good, you feel like it feels good inside. Okay, gần ngồi bên cạnh cái người gặp cái người mà tốt đó, người nó thoải mái. Đúng không? Whereas you meet someone who's up to something, you're not comfortable, are you? Hoặc là gặp cái người mà ta đang mưu toan chuyện gì đó, đang mưu đồ chuyện gì đó, mình không được thoải mái lắm. Quý vị có để ý như vậy không? Have you noticed that? If you haven't, start paying attention, bắt đầu để ý đi coi. Gặp người ta mà gặp người mới, especially your neighbor, nhất là cái người ngồi bên cạnh mình đó. Ngồi bên cạnh mà thấy mình thấy mà người không được thoải mái á, then change place to go to somewhere else. Ngồi bên cạnh mà thấy không thoải mái, mình đổi chỗ thì cứ theo kiếm người nào mà ngồi bên cạnh thoải mái đó, thì nó lợi hơn. Okay, and when you begin to pay attention like that, then you begin to understand that it's really you. Because if you are simply act out of kindness and behave in a kind manner, life is so much more pleasant for yourself. Tại vì tôi nói cái đùa quý vị thôi, chứ còn tôi muốn quý vị để ý tới cái chuyện này nè, là nếu quý vị mà giữ cái tâm tốt á, okay, thì cuộc sống mình nó an nhiên tự tại, nó thoải mái dễ sợ. Mình mong cầu cái gì hết đó, mình không cần ai biết vậy, mình không cần ai, mình không cần ai phải trả ơn mình hết đó, mình chỉ làm tốt thôi. So you do good, you help others, and you don't expect anything back in return. Mình giúp người ta thôi, mình hoàn toàn mình không đòi hỏi cái gì hết lại đó.
Cái đó là tốt thiệt sự. That is true goodness right there. That is what I as an immigrant receive from this country. Cái đó là cái mà tôi là một người di dân vào xứ này đã nhận trong cái xứ này, nhận lãnh được cái xứ này. Người ta cho tốt, làm tốt cho tôi, không đòi gì hết. Đó tôi nhớ ơn. That I remember, that kindness. Okay? So, I hope someday I'll be able to reciprocate. Hy vọng ngày đó khi mà tôi trưởng thành rồi, tôi mà giàu có, tôi sẽ biết đầu tôi trả ơn lại. Which means never, because monks don't ever get rich. Tức là cái khác là không bao giờ hết đó. Tại vì, con là bịp luôn đó. Tại vì thầy tu sao giàu được. Okay? Alright. Next. Are we still talking Dharma? Mình vẫn nói Pháp chứ phải không? 762. Servants. Mấy người tôi tớ. Bondsmen, serving mates, have to serve others. Những người làm tôi tớ là phải làm việc cho người ta. Others who are not independent, những người không có tự chủ. Meaning they have to take orders from others. Phải người khác ra lệnh cho mình, phải tuân lệnh người khác. Okay? Né cái hoàn cảnh này. Whereas in contrast, what about being born into wealth and honor? Ngược lại, sinh vào cái dòng về cái hoàn cảnh tôn quý là sao? There are 5 causes for that. Có 5 cái nhân để mà sinh vào được cái dòng cái chỗ tôn quý. Universal giving. Thứ nhất là phổ biến bố thí. What is universal giving? Phổ biến bố thí nghĩa là sao? Not quite. Bố thí mà không phân biệt, nó không chưa hoàn toàn đúng. Universal giving here means that you give to everywhere. Not only Haiti, but also South America, Asia, Africa, everywhere. This world, next world, everywhere. You dedicate America something to all sentient beings. All sentient beings. That's universal giving. All sentient beings. Okay. All sentient beings and beings everywhere in the Dharma realm. That's universal giving. Phổ biến là nghĩa là sao? Phổ biến là mình cho mọi chỗ. Không phải chỉ cho bên đảo Haiti không, mà cho trên bên Nam Mỹ, bên Phi Châu, bên Âu Châu, tất cả đều cho hết. Thì ông này nói, xin lỗi, ông này nói chẳng hạn như lúc mình hồi hướng công đức cho tất cả mọi hữu tinh đó, thì cái đó là phổ biến đó, làm cho hữu tinh cho tất cả mọi thế giới. Okay? That's universal giving. Number 2, respect parents and teacher. Thứ nhì là cung kính phụ mẫu sư trưởng. Number 3, worship triple jewel. Thứ ba là cung kính lễ bái tam bảo. Number 4, practice patience. Thứ tư là nhẫn. And lack of anger và không có sân hận. Be mild-mannered and humble. When scolded, not get upset. Nhẫn nhục là gì? Mình không sân hận này, mình nhỏ nhẹ này, mình khiêm tốn này. Khi người ta mắng mình không giận. Okay. Why would practicing patience and lack of anger bring you wealth and honor? Tôi hỏi quý vị, tại sao nếu mình nhẫn nhục mà không sân hận ta được trồng cái nhân làm tôn quý? Why is that? I'm thinking aloud. I don't know the answer. Tôi hỏi mà tôi không biết trả lời sao. Tôi hỏi mà đang suy nghĩ. So quý vị nghĩ sao? Yes, what do you think? The one thing, you're not fueling the fires of contention. How does that produce wealth? See, this is, if you practice patience and you lack anger, then you are creating the seeds for wealth and honor. How? Yes. I think wealth and honor is a manifestation of
character, and character comes from patience. So it's kind of like if you build your world, but you have to look at the foundation. The foundation is solid, then the manifestation becomes bountiful and appropriately cosmetic. If it's like bad on the inside, then outside is going to come out of a rotten because it's rotten core. That sounds good, but it still it doesn't give a direct correlation. Why is it? Suppose I'm patient. Let's say you yell at me. Let's say you say you ugly, okay, or you lazy. How does bearing it produce wealth and honor for me? You know, when I'm looking at this, that's the one thing that is difficult for me because it's anti-psychological. For example, you get sued by a ridiculous guy. Okay, patience is different than not having anger. Anger, to me, exists. Yeah. The question about anger is good. One of the truths of Western psychology is anger is human, right? It comes up another way. Patience is meditation. If you are having anger, patience is wimpiness. You are able to absorb it. That's patience, and in fact, you know, patience is different. Ông nói hôm qua này mà ông hiểu, tại vì cái mà giận là chuyện thông thường, mà cái nhẫn làm sao mà ra cái này. Tôi vẫn thắc mắc, tôi vẫn nhìn cái này, tôi vẫn thắc mắc làm sao mà mình nhẫn nhục mà với là mình không sân hận, bộ như mình tạo ra cái nhân để tôn quý được. Sao chuyện kỳ cục gì vậy? How is it possible? Xuân, tại sao vậy? Nói đi chứ. Nói đi. Say something. You think in terms of wealth honor, you go for an MBA program, or you know someone who's wealthy or that kind of thing. How come it's patience and lack of anger? Nowhere in these 5 causes, by the way, says you must learn math, or you must be smart, or you must be a genius, you must be invent something like a Google thing. Okay? You notice there's no such a thing in terms of the generational wealth and honor. Think about it. Okay? Quý vị suy nghĩ nhìn coi, năm cái này á, trong cái 5 cái này không có cái nào nói là quý vị phải cần thông minh, cần phải đẹp trai hoặc đẹp gái, hoặc là phải là chế một cái gì, sáng chế cái gì để làm ra tiền, để được tôn quý. Mà cái này hoàn toàn cái gì đâu hết, không có gì liên quan tới cái sáng chế ra làm tiền hết đó. Mà cái này nó là những cái nhân của tôn quý sau này. Không, tại sao kỳ vậy? Nhất là cái nhẫn nhục và không sân hận. Tại sao kỳ vậy? Why? Tại sao như vậy? So it makes you a more suitable vehicle to receive wealth. Makes you a more suitable vehicle to receive wealth. One thing, a lot of teachings say that you can be patient in the face of insult and attacks. Yeah. That this actually eliminates offenses that you've created in the past. You know, the funny thing though, Tex, is that once you become rich, you're no longer patient. Because I have yet to see any rich man I drew near who are patient. They say, hey, my time's limited. You got 1.5 minutes to tell me what the problem is. If not, forget it. Okay? That's all I got. Constantly. So therefore, you cannot say that patience makes you a better recipient for wealth and honor. Not necessarily. They are not patient. They're angry like heck. And yet they're wealthy and they're honored. How come? Ông đang nói mình nhẫn là mình có thể thuận tiện với mình làm giàu có được tôn quý hơn. Tôi nói đâu có đó. Mấy người giàu tôi quen á, tôi gặp, tôi biết rất nhiều người giàu. Họ hoàn toàn có nhẫn nhục, gặp con gái là mặt nhăn lên, nói là này, tôi cho 1 phút thôi đó. Cái chuyện gì nói thì trình cho tôi 1 phút thôi, mà hơn 1 phút là tôi đuổi ra. Okay.
Sao kỳ vậy bác? Sao bác giàu mà nói nghe. Sao nhẫn mà không sân hận mà giàu được? Trong cái bài này, trong cái sách này là nói về sinh cái gì nó khuyên người, sống nhiều người phải biết đạo lý con người, biết nhẫn nhục, mình cũng tu thành công. Khi nó hở ra mình xăng, làm sao mình tu được? Tới ngày người ta chỉ như ra ngoài là sao tu nổi? She says this is about cultivation, so a spiritual thing. Therefore, it takes the lofty side of things, and nhưng nếu bác phải hiểu như vậy này, cái khó khăn tôi như vậy này. Mấy ngày hôm nay quý vị thì người đều có đạo đức, mới có trí huệ. Thành ra không ai than với tôi hết. Tại sao thầy nói chuyện tầm bậy không? Chuyện làm tôn quý là phải nhẫn nhục với là phải được sân hận. Không ai dám hỏi tôi, không ai dám không đồng ý với tôi hết đó. Người trước mà thường không đồng ý với tôi, giờ không dám không đồng ý với tôi nữa. Thành ra bây giờ tôi lẽ tôi cô đơn dễ sợ. Tôi phải kiếm cách, tôi phải không đồng ý với tự tôi luôn. See, before people used to disagree with me, especially the newcomers, they say, you are talking nonsense, but this is nonsense. Because how can patience and lack of anger produce wealth and honor? How is it possible? Come on, folks, let's be real here. Yes. To remind me of a story, a long time ago, I think Master Shinwa said this. He said, if you get angry a lot, the God of wealth will not draw near you. Ok. Ngài Tiến Hóa Ngài nói là nếu nhắc lại, nếu như mà chuyên môn nổi giận thì cái thần tài không bao giờ tới gần ông hết. Yes, Janice. Yeah, how does it produce wealth? Let's get it. Let's get to the point here, Janice. How am I going to get rich? By being patient. So rich is not material. It's not something. Yes, it is. Good things happen to you when your mind is. No, this is wealth, honey. Wealth, meaning this is wealth. If it's not this, it's not wealth. Come on. I'm being real here. Tôi nói chuyện rất thực tế đấy nha. Tôn với quý này á, ok, quý này, cái quý là tiền, có tiền mới quý được, không có tiền không quý nha. Cái này rất thực tiễn. Không có nói chuyện trên trời dưới đất đâu. Làm sao quý được bây giờ? Sao ra tiền bây giờ? Nhẫn nhục mà ra tiền hả? How can patience produce this? The only thing I can think of is what text said is that he won't make you receptive because Donald Trump, he's not patient. He's not. So, and they're all like that. So, I can only imagine that you become the patient's receptive. But, yeah. Không ai nói được hết. Yeah, sao? Tại con người mình mà nhẫn được thì con người mình có nhẫn được thì rất là mạnh khỏe. You patient, you healthy. Tôi nói để chị quản ngưng nghe cho rõ nha. Tôi nói cái này làm chuyện đàng hoàng chứ không phải mình nhẫn để đợi ông chết rồi mình hưởng gia tài đó nghe. I'm telling you, this is for real. It's not like you marry into rich, you marry a cougar and then wait for her to die, then get the inheritance. I'm not talking about that, okay? It's not that kind of patience. Quý vị hiểu chưa? Sư cô phải nghe cho rõ, giảng cho rõ ràng. Không phải là thời buổi này vậy đó. Là mấy cô trẻ rồi kiếm cưới với ông chồng già, xong đợi ông chồng già chết hưởng gia tài. Không phải cái chừng nhẫn này đó. Cái nhẫn gì sư cô? Tại sao nhẫn ra tiền? Dạ. Cái nhẫn nhục đó, nhưng mà trong cuốn kinh con có đọc cuốn kinh mà không nhớ cuốn kinh nào, là khi mà có người nào hại định mình, làm cho mình khổ sở đó, mà mình ngược lại mình không có nhận mà mình nói cảm ơn Bồ Tát đã tạo cho tôi cái duyên tu được cái hạnh nhẫn nhục, thì mình nói câu đó với cái lòng tôn quý, thì với cái nhân quả thì được hưởng cái sự tôn quý, phải không? Tôn với chắc quý.
thì được. Tôn người ta tôn trọng mình, nhưng ta không chưa chắc người ta quý mình. Quý là phải có tiền mới quý được. See, people give me answers which still does not explain to me to my satisfaction why patience produces wealth. Yes. People will draw near you and give them offerings to you. You are so petty, Janice. God. I'm so disappointed. Cô nói là mình kiên nhẫn thì người ta thích tới gần mình để cúng dường cho mình, thành mà có được nhiều tiền. Tôi chưa bao giờ nghe cái pháp nào mà nó bần tiền như vậy hết đó. You see, I assure you that there's no such a left home person's dharma, okay? Không bao giờ có cái pháp xuất gia là như vậy. Quý sư cô nghe cho rõ, chứ không bao giờ mình có cái pháp đó nghe chưa. Đừng có tưởng là như vậy là mình giàu đâu á. Yes. Is there a teaching about it, or is it just something we have to take on faith that patience produces wealth in the next life? Is there a teaching about it or not? There's so many. I give you one reason why patience produces wealth. Quý vị vẫn chưa hiểu nữa, khổ ghê hết. Tưởng quý vị thông minh chứ quý vị vẫn học tu pháp bao lâu vẫn chưa hiểu như thường. Why does patience produce wealth? Patience produces wealth because it does not destroy wealth. Isn't that beautiful? Cái nhẫn nó tạo ra cái của cải, cái quý là tại sao? Tại nó không có đả phá, nó không có hại cái quý, mới tạo cái quý được. Mình có quý tại mình không tạo, mình không phá nó, mới thành quý, mới cái thành được. Number two, you're not destroying others' wealth. Therefore, they won't come and destroy your wealth. Lý do thứ nhì, mình không có phá cái quý của người ta, thì người ta không tới phá cái quý của mình. Do you get it? Nghe có hiểu không? For example, give an example. Okay? I don't know if it ever happened to you at home. But do you remember when you were married and you had a fight with your wife, and she got so upset at you, and she takes this lamp and take out the servings in and throw them against the wall? All the time. Okay. He's not kidding. Tôi không biết cái vị, tôi kể từng tiếng Anh không biết là cái này cái xảy ra cái vị chưa, là lúc mà còn có gia đình đó, là bà xã mà cãi lộn bà xã mà cả làng ông xã giận quá đó, ông xã cầm cái đèn sáng vào cái tường, cầm chén đĩa quăng vào tường hết. Có ai có chuyện xảy ra chưa? Có ai xảy ra không? Any happen to any of you? Okay. What is that called? You're destroying wealth. Mình đang phá của cải mà. Right? Right? That's what you're doing. You're destroying wealth. You're not creating wealth. Therefore, patience produces wealth. Vì vậy, nếu mình không phá thì mình đang tạo cái phước báu cho mình. Yes. You buy that? Yes, I do. Better example. Yes, yeah. Okay, ví dụ khác hay hơn. Most of the consumption is impulse buying. So if you're patient enough, wait for the impulse to disappear, you won't waste your money buying something you try to throw away. But then Randy, you are very unpopular, especially with your wife. Just think all the money you save. Wait until you get divorced. You get your divorce papers.
So those are only shallow examples of why patience produces wealth. Okay? Actually, at a spiritual level, patience is non-destruction. Cái chuyện quan trọng nữa là cái nhẫn là không có tạo cái sự tai hại cho người ta. That produces wealth. Đó mà tạo ra cái sự giàu có của mình. Because everyone else is wreaking destruction on you, and we're not. Tại những người khác ta thiếu cái nhẫn, ta đang phá mình. Ngược lại thì mình có nhẫn, mình không phá người ta. Cái đó là một cách tạo của cải. So non-destruction is a form of wealth creation, isn't it? You still have the lamp, you're not throwing against the wall. Mình vẫn còn cái đèn đó, những cái chén bát mình vẫn không quăng vào tường cho đánh bể nó vẫn còn của cải của mình. Mình không phá nó, tức là nó của mình. Right? You're creating wealth right there. By not destroying it. Isn't that right? Thấy tế gì dễ sợ. Mình không phá là mình đang tạo của cải ra. Nó là beautiful, cái pháp nó hay dễ sợ. Người ta cứ nghĩ ra mình phải ngồi phải vặn óc, mình phải bứt tai bứt tóc, mình chế cái gì ra không có. Mình đừng phá là mình tự tạo ra của cải. That's the beauty of the Dharma right here. Because it's unlike common wisdom where you're supposed to create or invent something or produce something to produce wealth. No, here's non-destruction produces wealth. Okay, that's on the flip side. The other side, the other aspect is that if you're patient, you keep on helping others. Okay, then your wealth is even more multiplied, isn't it? You keep on going back and say, hey, let me help you. Let me help you. No, I don't want your help. No, let me help you. Let me help you. Let me help. Let me do this for you. Let me do this for you. You're creating wealth directly even. And that person has come back and pay you back. Phương diện thứ ba, mình tới, mình nói, để tôi giúp này, để tôi giúp bác này, tôi giúp bác này. Nó, tôi không cần giúp. Để tôi giúp này, để tôi giúp này, cứ giúp hoài. Người ta, mình cứ tới mình giúp người ta hoài. Là sao? Là sau này người ta tới phải trả cái giúp của mình đó. Cái dắt luôn. So in other words, you patiently help them. Okay? And that produces incredible wealth for you. Chỉ giúp thôi. Kiên nhẫn mà giúp thôi. Cứ giúp hoài. Giúp. Người ta không thích, vẫn giúp. Vẫn giúp. Vẫn giúp như thường. Có là giúp, có là giúp, có là giúp. Có cơ hội là giúp. Sau người ta phải trả mình cái nợ đó đó. Mà giàu cũng không thể tưởng được. Ngồi thấy dễ sợ cái pháp đại thừa dễ sợ. You see how clever Mahayana is. It produces wealth. Patience really produces wealth. Right? Honor is easy, right? Honor is obvious, but the wealth is the not obvious, so obvious one. Cái tôn người ta nó dễ văn nghĩa, còn cái quý hơi khó giảng một tí. Okay? And I could go on like this for a long, long time about why patience produces wealth. Tôi có thể tiếp tục giảng cái vị một ngày nữa, một giờ nữa, một ngày nữa. Tại sao cái nhẫn đó nó tạo ra cái quý. Please do. I'd like to hear some more reasons. When you hear that it's supposed to induce you to say, no, that's enough. I think we got it. We're smart enough. But not for you text email. Cái ông này nói, thầy cứ giảng tiếp đi. Tôi muốn nghe tiếp. Tôi nói không có. Ông phải hiểu, nghe pháp tôi nói, ông phải hiểu cái ý tôi nói. Khi tôi nói là tôi có thể giảng tiếp 1 tiếng đồng hồ nữa, 1 ngày, 1 tháng nữa. Tôi có nghĩa là tôi nói là ông đủ thông minh rồi. Ông cần tôi giảng 1 ngày, 1 tháng nữa.
Ông này không có thông minh, toàn chịu. Like in the sutras, there's statement like, well, I was telling you all the merits of the Mountain's pyramid. You take it till the end of the end. Nobody ever says, well, please go on. Okay, fine. Number 5. Let me finish this slide here and we wrap it up. Ngày hôm nay cho tôi tới cái phần thứ 5, xong rồi mình ngừng lại. You listen to sutras and Vinaya. Nghe kinh và luật. Attend many lectures. Many is my addition. Okay, on sutras and studying and practicing more precepts. Tôi nói là phải tới nghe kinh đều. Tôi mới thêm cái đều của tôi đó. Nghe giảng kinh đều và học và giữ giới. Okay. How does listen to sutras and Vinaya produces wealth and honor? Wealth. Tại sao nghe giảng kinh với giới luật mà nó tạo ra của cải? How? Well, it builds up your inner wealth, which may be reflected in outer wealth later. Tại sao nghe giảng kinh là tạo ra của cải hả sư cô? Sư cô phải cái phần này mấy sư cô phải biết giảng nha, thôi người ta tới cười ngất. Người nói trời ơi, mấy thầy mấy cô nói trên trời dưới đất không, nghe giảng kinh mà sao mà làm ra của cải cho tôi cho rồi. Đừng xúi dại. Đã không đủ thì giờ mà ngủ, không đủ thì giờ mà ăn, ngủ thì giờ đi chơi, ngủ thì giờ mà nói chuyện với con cái, biểu tới ngồi nghe kinh để tôi giàu có. Vô lý, vô duyên lãng xẹt. Làm sao giảng người ta bây giờ? I'm asking them, especially the nuns here, left-form people, how can they tell people that? How can we tell you that when you listen to sutras and Vinaya, that you're producing wealth? Huh? Là sao vậy? You're producing my wealth. Quý vị làm giàu cho tôi mà. You're building my reputation. Quý vị làm tôi nổi tiếng hơn, tôi giàu hơn, tự động. Right? Phải không? Phải không? Is that right? Yes. That's true. That's true. But we're not talking about my wealth. We're talking about your wealth. How does your listening to sutras and Vinaya produce wealth? Tại sao? Cái đó đúng. Tại vì nếu quý vị tới nghe thì đương nhiên tôi nổi tiếng, tôi sẽ giàu hơn nữa. Đó là cái ước vọng của tôi. Nhưng điều cái quan trọng mình nói ngày hôm nay là cái giàu của quý vị phải giàu của tôi. Làm sao quý vị nghe giảng kinh, nghe giảng giới là giàu. Amy, how does it produce wealth for you? You think? No. Let's leave patience alone for now. Okay, we're talking about the other than patience. Okay. Sao giàu bây giờ? Bác này nói trước đi. Sao? Thầy, theo con nghĩ thì con bảo thầy, tại sao mình đến đây nghe kinh kệ Phật pháp mà mình để làm cho kinh tế gia đình mình giàu? Đó là một điều con thấy rất là đúng, ở cái chỗ là mình làm để cho cái tâm mình rèn được cái tâm mình, tự vì khi mình làm bất cứ một việc gì, ví dụ mình không có sân hận, mình không đập vỡ, đó là một cái tiết kiệm để cho làm giàu cho gia đình. Hai nữa mình đi làm thì mình không gặp những cái có bao nhiêu cái trouble mình đều nhẫn nhục được, mình đều đi qua được thì sự tôn trọng của một cái công ty hoặc là của ông chủ người ta đối với mình nó rất là có giá trị. Mình muốn chạy đến chỗ khác nhưng mà người ta thích mình, có thể người ta lại cá lương cho mình nữa. Đấy là những cái biện pháp mà mình tu hành tân tính thì mình sẽ được hưởng những cái phần đó, là mình sẽ làm giàu cho. Nó chỉ chút nhưng mà là giàu cho kinh tế cho gia đình. Thở một chút với nhau thế, bạn làm sao? Cũng như vậy luôn. Okay, same idea. Okay, you okay. You don't get it. Quý vị cũng thấy rồi. Để tôi nói cho quý vị nghe. Let me explain it to you because you don't get it. Tại sao nghe kinh làm giàu?
Why would you're coming here, Douglas, today, creates wealth? You see, you walk out of here, I'm not wealthy, right? Tại vì ông này mới khách lạ mới tới, mình ngay cái duyên mình nói ngày này ông tới là ông tào cái của quý với ông. Ông nói, tôi nghe 2 tiếng đồng hồ, nghe trên trời dưới đất không, tôi cái gì giàu đâu, tôi thấy giàu hơn đâu. So what wealth? Because you're not out there creating karmic debts. No, Jimmy, no. You're too abstract for me. I want money. Okay, I want concrete, tangible things, because otherwise people will not believe in Mahayana. So, yeah. Kinh mình nghe được, mình hiểu biết cái kinh, những cái trí huệ của nó để giúp cho mình tăng trưởng trí huệ của mình phải giàu có, một cái tiền bạc giàu có. Cái này tiền bạc luôn không được thầy. He says, listening to sutras give you unfortunate wisdom, and that is priceless. Nó quý thiệt, nhưng tôi phải cân tiền. Bác phải nhớ như vậy, tôi phải tiền tôi mới tin được. Ông Bình Hoa, ông rất là bần tiền, ông chỉ muốn thấy cái tiền trước mắt, phải đếm được tôi mới tin được. Chứ còn nói chuyện giàu mà không có tiền tôi không tin. Làm sao ra giàu bây giờ? Phải khổ lắm. Tôi có gì và trước mắt tôi mới tin được. Anyone else? Yeah. Thầy nhắc con, ví dụ con gia đình con không thích ai muốn đi chùa hết á. Thôi giàu rồi, đâu cần giàu thêm nữa đâu. Con đi chùa rồi về cái. Có giàu hơn không? Giàu. Giàu chỗ nào? Giàu, mình đi về cái mình hiền hậu, mình làm gì mình chiều ý người ta, cái người ta thấy mình ủa sao bữa nay đi chùa sao thấy hiền quá. Tôi vẫn chưa thấy tiền, không được. She says her family does not want to come and listen to sutra lectures. I said because they are wealthy already, they don't need to come and listen to sutra lectures. But she said, but I like to come and listen to sutra lectures because after the lecture I feel good, I feel more humble, I feel better about myself, about my life, and go home I'm happier. And I said, but I need to see money. Because if I don't see money, it's kind of hard to explain to Doug why would listening to sutra produce wealth. I got a suggestion then. Yes. Give everybody a red bag before they leave. Yeah, open the donation box and everyone gets a red envelope. Okay. Put money in there, just give them a red bag. No. You listen to sutras. Okay, I'm gonna skip Vinaya for now. Okay, let me do sutras now. Okay, because I don't have enough time. Tại ngày nay sẽ không đủ thời giờ. Nói chuyện kinh thôi, đừng nói chuyện giới luật đáp. Okay, because they're different animals. They're totally different animals. Okay. I've explained sutras right now. Why does listening to sutras? Because that's relevant for today's lecture. This is sutra lecture. Ngày nay mình giảng kinh là làm cho cái vị tạo cái quý hóa ở chỗ nào? Why is that? Let me tell you. Two aspects. 2 cái vấn đề. Okay. Number one, it clears your head. Cái tâm mình nó thư thái hơn, nó sáng hơn. You can see more clearly. Therefore, whatever business problem you have, whatever you're trying to, you need to do in terms of earning money, you walk out of here, your head is clear, you can apply that towards your money-making problems. Making projects. That will help you, make it easier for you to produce wealth. You buy that? Thứ nhất, quý vị nghe giảng kinh như vậy thì cái huệ nó mở ra, trí nó thông đi, thì tự động á, óc mình nó sáng ra là sau khi mà nghe giảng kinh đó rồi á, bỗng nhiên mình về mình cần đang lo đang kiếm chuyện, đừng tính chuyện làm giàu á, thì với cái trí mình sáng hơn á, thì mình có cái sự thành công nó về tới với mình hơn.
thành công tại cái trí mình hơn người ta, chứ không phải là tại vì chứ không phải là mình thua người ta. Because if your head is clearer than the next person working on the same project, then your chance of success are higher. Your chance of creating wealth is higher. You buy that. Quý vị đồng ý không? Óc mình sáng hơn thì cái cơ hội làm giàu mình nhiều hơn người ta nhé. If with the clearer head, your chances of creating wealth is much higher than the next person whose head is not as clear. Agree or not? Yeah. Okay. Thành ra cái óc mình nó sáng á, thì mình cái cơ hội làm tiền, làm giàu mình nó nhiều hơn là người ta. Thấy rõ hơn người ta. I give an example. Nói cái gì một cái ví dụ này nè. This happens in feudal Japan. Cái này là nó xảy ra trong cái thời mà samurai bên Nhật Bản á. There used to be excuse me, used to be in Japan back then. They used a lot of warlords. They keep on fighting each other. Hồi xưa thời thế kỷ bên Nhật Bản thế kỷ 12, 13, 14, họ có nhiều cái ông chủ thủ lãnh gọi là samurai, từng thủ lãnh nhỏ. Thì họ một cái vùng như vậy, họ có cái vùng riêng của họ, cái giang sơn của họ qua họ đấu nhau. Họ tranh đấu nhau. So Japan was constantly at war from one feudal lord to the next. They keep on fighting each other like crazy. Okay, hồi đó là cái nước nó rất hỗn loạn, tại họ cứ đấu nhau, họ qua họ giành giật đất nhau, họ xâm lăng nhau, xong rồi cá lớn ăn cá bé mà cứ đấu nhau liên tục. So the country had no peace. And then later on, the smarter samurais, sau đó có những cái người mà thủ lãnh mà người ta có trí huệ một cái, they begin to raise bigger armies, make form alliances, and they raise big armies and go and conquer and subjugate the smaller feudal fiefdoms. Thì những cái người thủ lãnh mà người ta có trí huệ đó, ta cho cưới con cưới vợ này nọ để ta có cái sự liên lạc trong gia đình đó, họ xúm lại với nhau, họ có cái binh mã, họ lớn lên, họ qua họ trừng trị mấy cái tiểu bang nhỏ, thành họ thống nhất lại từ từng khối như vậy. So they begin to unite the country. Okay, what happened is that one person does it, the next person also imitates it. Khi mà xảy ra như vậy thì một người bắt đầu làm thì người kia ta bắt chước như vậy. So what happens is now they have rivals. Họ bắt đầu có cái sự cạnh tranh, hai người xung sức với nhau, cạnh tranh với nhau. So then there's a story of this particular shogun where he went to battle against his main rival. Two huge army fighting each other. Hồi đó cái ông shogun đó, ông đó thủ lãnh đó rất là nổi tiếng, mà ông lãnh tụ một cái binh rất là lớn. Ông qua ông có chiến tranh với một cái người rival. What's rival in Vietnamese? Một người ngang sức với ông. So it's a long term warfare. Họ đánh nhau dễ sợ, tại vì mấy cái tiểu bang nhỏ đánh nhau, bây giờ hai cái binh lớn nhau đánh nhau. So you even have more devastation, more chaos when you have two bigger rivals fighting each other. And you know that shogun emerged victorious. Cái ông mà shogun á, ông thắng người kia. Tại sao? You know what? How? Biết ông làm gì? You know what he does? Biết ông làm gì không? Mỗi ngày, every day, after the battle, at night, sau khi mà đánh trận một ngày xong rồi, bữa tối về nghỉ, bữa tối biết ông làm gì không? He opened a Mahayana Sutra and recited the sutra. Ông mở kinh Phật ra, ông đọc kinh thôi. Tối nào ông đọc kinh nữa. Tối đọc kinh, sáng ra đánh giặc. So he read the sutras at night. In the morning, he got up and went to war. That's how he won the war. Vậy mà ông thắng.
So this is one example for you, one small example to show you that it's the clarity of mind that you apply it towards you solving your problems, your chances of success are much greater. That produces wealth. Tại khi một cái gì mà cái ví dụ nhỏ nhỏ cho quý vị thấy rằng nếu cái óc mình mà sáng á, áp dụng cái óc đó để mà giải quyết vấn đề mình đang làm á, cái sự thành công mình rất rất là lớn. Ông đó tối chỉ đọc kinh thôi, sáng đánh giặc thắng. Okay, small example close to home là một cái ví dụ nhỏ khác mà quý vị sẽ thấy từ quý vị thấy. Let me tell you, okay, if try this for yourself. If you have problems you cannot solve, try to read these Mahayana sutras or let's say Master Shenhua's explanation of sutras. You find that you will find answers to your questions. Một cái ví dụ khác là chẳng hạn như quý vị có những vấn đề mà giải quyết không được á, đọc kinh điển Đại Thừa hoặc là đọc những cái lời giảng kinh Đại Thừa của ngài Tiên Hóa đó, quý vị sẽ thấy, quý vị sẽ tìm được cái giải quyết trong đó. That's my experience. Consistently. Lúc nào tôi đi tôi đọc kinh ông Tiên Hóa, tôi kiếm được cái giải quyết. I see it all the time, every single time so far. Okay. Okay, and I thought I said it. The way virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhập thiết chúng sanh, tình duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tư ly cố đạt là tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Suche Doye Erlahudi Samyao Sanputosye. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Araha De Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jian wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yuan jie ru lai zhen shi yi. For Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, all venerable bhikshunis, all good Lord advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tuyên Hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức, mô Phật. Chư Phật Bồ Tát, Lý Giang Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, let's see if this thing works. Did it change? Did the screen change now or not? Yeah. Okay, very good.
We are on slide 747.